Vậy để bắt đầu ạ. 사랑과 은혜가 풍성하신 고마우신 아버지 하나님 참으로 감사를 드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân huệ lớn lao của Ngài. 죄인인 저희를 아무런 대가 없이 주님의 보혈로 은혜로 구원해 주심에 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con là những tội nhân không bằng bất cứ giá gì mà Ngài đã cứu rỗi chúng không bằng điều kiện gì mà Ngài đã cứu rỗi chúng con bằng chính huyết quý giá của Ngài. 구원받은 이후에도 주님의 은혜에 합당하지 못하게 살 때도 있지만 은혜 위에 은혜로서 항상 인도해 주심에 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì sau khi chúng con nhận được sự cứu rỗi cũng có những lúc chúng con sống một đời sống không xứng đáng với ân huệ của Chúa. Thế nhưng Chúa vẫn luôn luôn ban cho chúng con ân huệ, càng thêm ân huệ. 주님의 몸된 교회 안에 함께 교제할 수 있도록 불러주심에 참으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã kêu gọi chúng con được ở trong hội thánh là thân thể của Ngài. 주님의 귀한 피로 거듭난 귀한 성도들 오늘 한 자리에 모였습니다. Và ngày hôm nay các anh chị em quý giá của chúng con, những người đã nhận được sự cứu rỗi thông qua huyết quý báu của Ngài đang nhóm họp tại vị trí này. 오늘 이 주일 또 말씀과 교제 가운데 주님의 사랑과 은혜를 더욱 알아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua thì dần thông công này chúng con được học về lời của Chúa, cũng như thông qua thời gian thông công chúng con có thể biết rõ hơn về tình yêu thương và ân huệ lớn lao của Chúa. 그래서 이 마지막 때 썩어질 것을 위해 사는 것이 아니라 썩지 아니할 영원한 것을 위해 살 수 있도록 일깨워 주시옵소서. Và Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài luôn đánh thức chúng con để trong thời kỳ cuối cùng này chúng con không sống vì những thứ hư mất ở trên thế gian này, mà chúng con sẽ sống vì những thứ còn lại đời đời. 특별히 저희의 큰 기도 제목인 가족 전도가 있습니다. Và đặc biệt đối với chúng con có cái đề mục cầu nguyện lớn nhất, đó chính là việc truyền giảng cho gia đình. 바뀌지 않는 가족들, 어려워 보이는 환경에 집중하는 것이 아니라 하나님의 약속의 말씀을 의지함으로 담대하게 전도할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để khi chúng con truyền giảng cho gia đình của mình, chúng con không nhìn vào hoàn cảnh khó khăn mà chúng con luôn luôn nghĩ đến Chúa và nghĩ đến lời của Chúa và có thể truyền giảng cho gia đình của mình một cách dạn dĩ. 주님, 저희는 어리석고 미련할 때가 참으로 많습니다. Chúa ơi, có rất nhiều lúc chúng con vẫn còn ngu dại và yếu đuối. 주님의 말씀 안에서 또 이 교제 안에서 주님께 지혜를 얻으며 힘있게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để khi chúng con ở trong Chúa, ở trong hội thánh của Chúa, chúng con có thể đón nhận được sức mạnh và có thể thực hiện đời sống đức tin có sức mạnh. 우리 한우이 교회가 주님 보시기에 더욱 기뻐하시는 교회가 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt hội thánh Hà Nội của chúng con để chúng con có thể trở thành hội thánh làm đẹp lòng Chúa. 병 중에 있는 성도들이 있다면 속히 회복시켜 주시길 부탁드리겠습니다. Và chúng con cũng nhờ cậy Chúa, nếu như các anh chị em của chúng con có những người đang trong đau đớn, nguyện xin Chúa Ngài hãy khôi phục lại sức khỏe cho các anh chị em. 또 어려운 고난 가운데 있다면 그 고난 중에 함께 하시는 주님을 바라보고 또 마음의 위안을 얻고 이겨낼 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để những anh chị em nào đang ở trong hoàn cảnh khó khăn sẽ luôn luôn nghĩ đến ân huệ của Chúa, nhớ đến ân huệ của Chúa và có thể đón nhận được niềm an ủi của Chúa và có thể vượt qua được. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 성경 찾겠습니다. 사무엘상 16장입니다. Chúng ta cùng tìm sách Kinh Thánh ạ, sách Samuel nhất, 7절입니다. đoạn 16 câu 7 ạ. Sách Samuel nhất, đoạn 16 câu 7. 사무엘상 16장 7절입니다. Đoạn 16 câu 7 ạ. 구약 성경 433쪽입니다. Sách Cựu Ước trang 314 ở đầu sách ạ.
사무엘상 16장 7절 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Sách Sa-mu-el nhất đoạn 16 câu 7 nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc ạ. 여호와께서 사무엘에게 이르시되 그 영과 신장을 보지 말라. 내가 이미 그를 버렸노라. 나의 보는 것은 사람과 같지 아니하니 사람은 외모를 보거니와 나 여호와는 중심을 보느니라. 나의 보는 것은 사람과 같지 아니하니 사람은 외모를 보거니와 나 여호와는 중심을 보느니라. Ta không xem theo cách loài người xem bề ngoài nhưng Đức Giê-hô-va nhìn thấy trong lòng. 네, 신앙생활에 있어서 가장 중요한 것은 나와 하나님과의 관계입니다. Và trong thực hiện đời sống đức tin thì cái điều quan trọng đó chính là mối quan hệ giữa cá nhân chúng ta với Đức Chúa Trời. 하지만 우리는 이 땅에 살아가면서 많은 사람들과 관계를 맺고 살아가고 있습니다. Thế nhưng khi mà chúng ta sống ở trên thế gian này thì chúng ta đang sống một đời sống đó là có nhiều mối quan hệ với nhiều người. 집안에서는 가족들이 있고요. 또 교회 안에서는 형제 자매님들이 있습니다. Ở nhà chúng ta thì cũng có những người thân trong gia đình và ở hội thánh chúng ta cũng có các anh chị em của chúng ta. 또 회사에 가면 우리 회사 동료들과 뭐 직장 상사들이 있고요. Và nếu như mà đi làm việc ở công ty thì đời sống ở công ty cũng có những người cấp trên của mình nữa, đồng nghiệp của mình nữa. 또 나와는 아무런 상관이 없지만 하루에도 수없이 많은 사람들이 스쳐 지나가고 있습니다. Và cũng có rất là nhiều người, mặc dù là những người mà chúng ta không quen biết, thế nhưng trong vòng một ngày cũng có rất là nhiều người đi qua chúng ta, lướt qua chúng ta như vậy. 그래서 우리가 사람들과의 관계 속에서 살아가고 있기 때문에 어떤 관점으로 사람을 보는가가 신앙에 있어서 중요한 문제입니다. Vì vậy vì chúng ta đang sống ở trong rất là nhiều mối quan hệ như thế, cho nên cái quan điểm để chúng ta sống khi nhìn vào thực hiện đời sống và sống nhìn vào quan điểm như thế nào là vấn đề rất là quan trọng. 어떤 기준으로 보느냐에 따라서 내가 그 사람을 대하는 태도가 달라질 겁니다. Và tùy theo cái tiêu chuẩn khi mình nhìn về một người khác thì thái độ mình đối với người đó cũng trở nên khác đi. 어떤 기준으로 보느냐에 따라서 나의 삶의 자세도 달라질 겁니다. Và tùy theo việc mình nhìn theo với cái tiêu chuẩn như thế nào mà đời sống của chúng ta cũng sẽ trở nên khác đi như thế nào. 그래서 방금 읽었던 말씀이 사람을 볼 때 어떤 기준으로 봐야 하는가에 대한 답이라고 할 수 있습니다. Vì vậy nên câu Kinh Thánh chúng ta vừa đọc thì cũng có thể nói đó là một đáp án cho việc đó chính là chúng ta cần phải nhìn vào với tiêu chuẩn ở đâu, như thế nào. 결론부터 말씀드리면 중심을 보자. Kết luận ở đây, nếu như nói trước về kết luận cho các anh chị em thì đó chính là nhìn vào trong lòng ạ. 하나님의 기준으로 사람을 보자입니다. Đó chính là việc mà chúng ta nhìn bằng cái nhìn của Đức Chúa Trời. 자, 방금 읽었던 말씀의 배경이 이렇습니다. Và cái câu Kinh Thánh chúng ta vừa đọc thì cái bối cảnh lúc thời đó thì như thế này ạ. 이스라엘의 첫 번째 왕이 사울 왕이었습니다. Và vua đầu tiên của dân tộc Israel đó chính là vua Sa-ul. 근데 사울 왕이 교만해지고 불순종해졌습니다. Thế nhưng mà vua Sa-ul đã trở nên kiêu ngạo và đã không vâng phục lời của Đức Chúa Trời. 하나님이 사울 왕 삼으신 것을 후회하셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã cảm thấy hối hận khi đã xây dựng Sa-ul làm vua. 그래서 하나님께서 사울 이후에 새로운 왕을 세우기로 결심하셨습니다. Vì vậy nên Đức Chúa Trời đã quyết tâm là sẽ xây dựng lên một vua khác sau vua Sa-ul. 그래서 그 당시 선지자였던 사무엘을 하나님께서 베들레헴에 있는 이새의 집으로 보내셨습니다. Vì vậy cho nên lúc đó thì Đức Chúa Trời đã gửi một nhà tiên tri tên là Samuel đến vùng Bethlehem, đến nhà của một người tên là Giê-sê. 네, 하나님께서 사무엘에게 이새의 아들 중에 내가 왕을 뽑겠다라고 말씀하셨거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời đã nói với nhà tiên tri Samuel rằng là ta đã chọn một người trong gia đình của Giê-sê trở thành vua. 자, 그래서 사무엘이 이새의 집으로 갔습니다. Và lúc này thì Samuel đi đến nhà của Giê-sê. 아들들이 모여 있었습니다. Và các con của Giê-sê thì đang nhóm lại với nhau. 8명의 아들 중에 7명이 모여 있었습니다. Trong 8 người con thì bây giờ đang có 7 người con đang nhóm ở đó rồi ạ. 참고로 다윗 왕이 8번째 막내였습니다. Và lúc đó thì cái người con ít tuổi nhất đó là con út ạ, đó chính là David. 자, 이새의 아들 중에 왕이 있다고 하셨잖아요, 하나님께서. Và Đức Chúa Trời thì đã nói rằng là trong nhà của Giê-sê đã có chọn một người trở thành vua. 사무엘이 그 이새의 아들 장자 중에 장자 엘리압을 보니까 이게 장난이 아닌 겁니다. Và khi mà Samuel đến nhà của Giê-sê như thế, nhìn vào con trưởng của Giê-sê là Eliab như thế thì đã rất là ngạc nhiên ạ. 잘생기고 키가 컸던 것 같아요. Và rất là cao và đẹp trai nữa. 그러니까 사무엘이 속으로 하나님께서 왕을 세우실 사람이 이 사람인가 보구나 생각했습니다. Và có lẽ lúc đó thì Samuel đã suy nghĩ trong lòng rằng hóa ra Đức Trời đã
muốn xây dựng cái người này trở thành vua như thế này. 그때 하나님이 말씀하신 말씀이 아까 저희가 읽었던 말씀입니다. Và sau đó thì Đức Chúa Trời đã phán một lời ạ. Và cái lời đó chính là lời mà lúc nãy chúng ta vừa đọc. 사람은 외모를 보거니와 나 여호와는 중심을 보느니라. Loài người thì xem bề ngoài, thế nhưng Đức Giê-hô-va nhìn vào trong lòng. 사무엘이라고 하는 하나님의 선지자도 사람의 외모를 보고 있었습니다. Đến cả nhà tiên tri của Đức Chúa Trời là Samuel cũng đã nhìn vào ngoại hình bề ngoài như vậy. 그때 하나님은 외모를 보지 말라고 하셨습니다. Và lúc đó thì Đức Chúa Trời đã nói rằng là đừng có nhìn vào ngoại hình. 근데 생각해 보면요, 왕을 뽑는데 외모로 뽑는다? 뭔가 이상합니다. Thế nhưng chúng ta hãy thử suy nghĩ ạ, nếu như mà nói rằng chọn vua mà nhìn vào ngoại hình như thế thì có điều gì đó rất là kỳ lạ đúng không ạ? 그렇잖아요. Có đúng không ạ? 그런데 사무엘도 외모를 보고 엘리압 정도 돼야 왕이지라고 생각한 겁니다. Thế nhưng ở đây cả nhà tiên tri Elise cũng đã nhìn vào ngoại hình và suy nghĩ rằng là chắc là Đức Chúa Trời sẽ xây dựng Eliab trở thành vua. 사람은 외모를 보고 판단하고 생각하고 뭔가 비난을 하고 칭찬하고 뭔가 외모의 기준을 두고 행동을 할 때가 많이 있습니다. Và con người thì có rất là nhiều lúc đó chính là nhìn vào bề ngoài của con người rồi phán đoán, xét đoán, đánh giá, phê bình và cũng có lúc cả khen ngợi nữa. Sau đó thì cũng nhìn vào bề ngoài như thế và cũng hành động nữa. 자, 그런데 하나님의 일꾼만 생각을 해봐도 외모로 보면 하나님의 일꾼이 될 수 없는 사람이 성경에 나옵니다. Thế nhưng có cái người mà nếu như nhìn vào ngoại hình để chọn trở thành quân lính của Đức Chúa Trời thì ở trong sách Kinh Thánh cũng đã xuất hiện một người như thế. 엘리사 선지자 아세요? Mọi người có biết nhà tiên tri Elise không ạ? 엘리사 선지자는 대머리였습니다. Nhà tiên tri Elise là người hói đầu ạ. 그 당시에 대머리는 놀림의 대상이었습니다. Và cái thời đó thì cái người bị hói đầu trở thành đối tượng để người khác trêu đùa. 그래서 그 동네 청년들이 엘리사에게 대머리여 올라가라, 대머리여 올라가라라고 비난했습니다. 놀렸습니다. Vì vậy cho nên thời đó thì những thanh niên đã đến gặp với nhà tiên tri Elise và trêu đùa và nói rằng là lão hói đầu hãy đi lên, lão hói đầu hãy đi lên. 아마 외모로 사람의 일꾼을 뽑으셨다면 엘리사는 자격이 없습니다. Và nếu như mà chọn lựa quân lính của Đức Trời bằng vẻ bề ngoài như thế thì có lẽ nhà tiên tri Elise đã không được chọn. 사도 바울도 그래요? Và sứ đồ Phaolô cũng đã như vậy nữa. 사도 바울은 눈이 안 좋았습니다. Sứ đồ Phaolô vốn lẽ là mắt không được tốt. 그때는 안경이 없었잖아요. Và cái thời đó thì vốn lẽ không có kính đúng không ạ? 잘 못 보는 사람들이 하는 그 표정이 있잖아요, 이렇게. Và những cái người mà không đeo kính thì để có thể nhìn rõ được thì người ta hay có cái biểu hiện như thế này đúng không ạ? 항상 얼굴이 이렇게 찡그리고 다녔을 거예요. Và luôn luôn cái gương mặt của mình trở nên nhau mày như vậy. 그리고 외모나 풍채로도 하나님의 선지자, 주님의 일꾼으로서 뭔가 특출난 게 없었던 것 같습니다. Và cũng không có một cái điều gì đó đặc biệt để cho Đức Chúa Trời có thể chọn lựa trở thành nhà tiên tri như vậy. 신약 성경을 읽어보면요. Nếu như chúng ta đọc sách Kinh Thánh Tân Ước ạ, 우리 예수님은 어떻습니까? Đức Chúa Giêsu của chúng ta như thế nào ạ? 흠모할 만할 것이 아무것도 없다고 하셨거든요. Và trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng là Chúa không có cả sự uy nghi hay là cũng chẳng đẹp để cho chúng ta nhìn nhau. 고운 모양도 없고 풍채도 없고 우리 보기에 흠모할 만한 아름다운 것이 없다고 기록되어 있습니다. Và trong sách Kinh Thánh thì đã ghi chép rằng Chúa chẳng có vẻ đẹp cũng như chẳng có uy nghi gì để cho chúng ta nhìn ngắm. 사람이 봤을 때 아름다운 것이 없지만 예수님은 가장 아름다운 일을 하셨습니다. Mặc dù những con người trên thế gian nhìn vào Chúa không có một vẻ đẹp gì, thế nhưng Đức Chúa Giêsu lại là người làm công việc đẹp đẽ nhất. 자, 결국 사람은 외모를 보지만 하나님은 중심을 보신다는 겁니다. Ở đây kết cục đó chính là con người thì nhìn về bề ngoài, thế nhưng Đức Chúa Trời nhìn vào trong tấm lòng. 자, 그러면 우리도 이제 중심을 봐야 되는데요. Thế thì chúng ta cũng cần phải nhìn vào trọng tâm, nhìn vào trong tấm lòng. 우리가 만나는 사람들을 좀 분류해 볼 수 있을 것 같아요. Và khi chúng ta gặp những con người ngoài thì chúng ta cũng có thể phân biệt thành những phe khác nhau. 먼저 구원 안 받은 사람, 구원받은 사람. Trước tiên mà bên phía đầu tiên đó chính là những người đã nhận được sự dỗi và một bên là những người chưa nhận được sự dỗi. 결국 그렇게 나눌 수 있잖아요. 우리가 만나는 사람들을. Những cái người mà chúng ta đã gặp chúng ta có thể chia thành hai bên như vậy đúng không ạ? 그리고 구원 안 받은 사람 중에 나와 상관이 없는 사람, 관련이 있는 사람. Và trong số những người mà chưa nhận được sự cứu rỗi thì cũng có những người mà chúng ta quen biết và một bên là cũng có những người mà chúng ta không hề có quan hệ gì. 그 사람들을 어떤
시선으로 어떤 관점으로 봐야 할지 살펴보겠습니다. Chúng ta hãy thử xem xét xem là chúng ta sẽ phải nhìn vào những người đó với cái nhìn như thế nào và quan điểm tiêu chuẩn như thế nào. 먼저 우리와 전혀 상관없이 전혀 상관없는 사람들이 있습니다. Trước tiên thì cũng có những người mà hoàn toàn không có mối quan hệ gì đối với chúng ta. 버스를 타고 가면 버스 안에 앉아 있는 사람들이 있고요. Và khi chúng ta đi xe buýt thì cũng có rất là nhiều người ngồi ở trong xe buýt. 오토바이를 타고 가면 옆에 수없이 많은 사람들이 오토바이 타고 지나갑니다. Và nếu như chúng ta đi xe máy thì ở bên cạnh chúng ta cũng có rất là nhiều biết bao nhiêu người cũng đi qua chúng ta. 우리 형제 자매님들은 하루에 나랑 상관없는 사람들 몇 명 정도 이렇게 스쳐 지나갈 것 같으세요? Và đối với các anh chị em của chúng ta thì mỗi ngày thì chúng ta có biết bao, có khoảng được mấy người đi qua chúng ta, chỉ cứ đi lướt qua chúng ta mà không có mối quan hệ gì với chúng ta. 전 100명 이상 될 것 같아요, 저는. Đối với tôi thì có lẽ là khoảng trên 1 triệu người. 아니요, 100명. 100 người. 왜냐면 집에서 교회 올 때만 해도 정말 많은 사람들이 이렇게 오토바이 타고 지나갑니다. Bởi vì chỉ có đi từ nhà đến hội thánh thôi cũng có rất là nhiều người đi trên đường đi qua. 자, 그런데 외모로 그 사람들을 보면요. 아무 상관이 없습니다. Thế nhưng nếu như chúng ta nhìn vào ngoại hình của họ như thế thì chúng ta không thấy có cái điều gì liên quan đến với chúng ta. 그 어떤 마음도 들지 않고요. Và cũng không có được cái tấm lòng gì liên quan đến họ nữa. 그냥 지나가는 사람입니다. Và họ chỉ là những người đi lướt qua chúng ta mà thôi. 근데 하나님의 관점으로 보면요. 두 가지 마음이 듭니다. Thế nhưng nếu như nhìn vào bằng quan điểm của Đức Trời thì sẽ có được hai tấm lòng ạ. 하나님처럼 중심을 보고 영혼을 볼 때 두 가지 마음이 올라옵니다. Nếu như chúng ta nhìn vào linh hồn của họ cũng như nhìn bằng cái nhìn của Đức Trời như thế thì chúng ta sẽ có được hai quan điểm. 감사함 그리고 안타까움입니다. Đó chính là tấm lòng cảm ơn và tấm lòng cảm thấy tiếc thương cho họ. 와, 이렇게 많은 사람 중에 내가 구원을 받았네. Trong số biết bao nhiêu người như thế này mình đã nhận được sự cứu rỗi. 이 수많은 사람 중에 내가 구원받고 하나님의 자녀가 돼서 살아가고 있는 걸 생각해 보면 정말 감사가 됩니다. Nếu như chúng ta suy nghĩ rằng trong số biết bao nhiêu người như thế này mà chúng ta đã đón nhận được sự cứu rỗi và đang được sống ở trong Chúa như thế thì chúng ta cảm tạ ơn biết bao nhiêu. 제가 호치민에 있을 때요 오토바이 자주 탔습니다. Và khi mà tôi còn ở trong Hồ Chí Minh thì tôi thường xuyên đi xe máy á. 그 오토바이로 길이 막히는 그 모습 보셨죠? 베트남에서. Và ở Việt Nam chúng ta cũng thường nhìn thấy những cái cảnh mà bị tắc nghẽn đường đúng không ạ? 이쪽 2차선, 저쪽 2차선, 4차선이 오토바이로 그냥 꽉 막혀서 아예 움직일 수가 없습니다. Và ở bên phía lề đường này, bên phía lề đường kia cũng tất cả xe máy cũng đều kín, không thể đi được, bị tắc. 제가 그때 이렇게 기다리다가 갑자기 그 생각이 들었어요. 이 중에 구원받은 사람 몇 명일까? 내가 구원을 받았네? 갑자기 감사가 되더라고요. Và khi tôi ở trong cái tình huống như thế thì tôi đã đột nhiên có cái suy nghĩ như thế này. Trong số biết bao nhiêu người như thế này, liệu có được mấy người đã đón nhận được sự cứu rỗi? 그리고 안타까운 마음이 들었습니다. Và lúc đó thì tôi đã có cái tấm lòng là thấy tiếc thương cho họ. 이 사람들 구원 아무도 못 받았네? Những người này người ta chưa nhận được sự cứu rỗi gì. 그 지옥 가는 영혼을 보면 안타까운 마음이 올라오잖아요. Bởi vì khi chúng ta nhìn vào những linh hồn mà họ phải trở về địa ngục như thế thì trong tấm lòng của chúng ta có cái tấm lòng cảm thấy tiếc thương cho họ dâng lên. 구원받지 못한 인생에 평안과 기쁨이 없잖아요. Đối với những người mà chưa nhận được sự cứu rỗi thì cả cuộc đời của họ cũng không có, tấm lòng của họ không có được sự bình an. 그 중심을 보면 정말 안타까운 겁니다. Nếu như chúng ta nhìn vào trong tấm lòng của họ thì chúng ta sẽ có được cái tấm lòng cảm thấy tiếc thương. 사람은 외모를 보거니와 나 여호와는 중심을 보느니라. Loài người thì xem bề ngoài, thế nhưng ta Đức Giê-hô-va nhìn vào trong lòng. 그러니까 사람의 시선이 아니라 하나님의 관점으로 중심을 보는 사람들은 영혼을 위해 나와 전혀 상관없는 사람들을 위해 내 인생을 바치기도 합니다. Vì vậy cho nên những người mà không nhìn vào bề ngoài, không nhìn vào ngoại hình như thế mà nhìn con người nhìn vào linh hồn của họ cũng như nhìn bằng cái nhìn của Đức Trời thì sẽ dâng cả cái cuộc đời của mình lên vì những cái người không có liên quan gì với mình như vậy. 나랑 상관이 전혀 없는데 그 사람들을 위해 목숨을 바치면서까지 전도를 합니다. Đó chính là liều cả mạng sống của mình, dâng cả cuộc đời của mình lên để đi truyền giao tin lành cho những người mà không có liên quan với mình. 그 중심 영혼을 받기 때문입니다. Bởi vì ở trọng tâm đó chính là vì có linh hồn. 우리 교회도 세계 선교 총동원회 회라는 구호를 가지고 전도를 하고 있잖아요.
Và hội thánh tổng của chúng ta thì cũng có một khẩu hiệu, đó chính là tổng vận động truyền giáo trên toàn thế giới, và cũng đem theo cái tấm lòng như thế, cũng đang chi viện cả vật chất lẫn cả tấm lòng cho tất cả những nơi đang truyền giáo ở trên thế giới. 네, 천하보다 귀한 그 영혼들, 그 육체 안에 있는 그 영혼 중심을 보기 때문에 그렇습니다. Bởi vì nhìn vào linh hồn, nhìn vào trọng tâm là linh hồn quý giá hơn thiên hạ như thế, cho nên mới như vậy. 나와 전혀 상관없는 사람도 외모를 보느냐 중심을 보느냐에 따라서 나의 삶의 태도가 달라질 겁니다. Và cũng tùy theo việc mà chúng ta nhìn con người bằng tiêu chuẩn như thế nào, và nhìn vào điều gì mà đời sống của chúng ta và thái độ về đời sống của chúng ta cũng được trở nên khác đi. 자, 그리고 이제 구원을 받지 못했는데 나와 알고 지내는 사람들이 있습니다. Và điều thứ hai, đây cũng có những người không nhận được sự cứu rỗi, thế nhưng có là những người mà chúng ta biết ạ. 자, 오랜만에 세상 친구를 만났습니다. Và đã rất là lâu rồi mới được gặp lại các bạn bè ở trên thế gian. 동창회라든지 뭐 어떤 행사를 통해서 시간이 오래 흘러서 이렇게 만났습니다. Đó chính là thông qua việc câu lạc bộ gì đó hay là người cùng quê gì đó thì gặp lại được những người bạn rất là lâu rồi mới gặp. 학교 다닐 때는 삶의 모습이 그렇게 다르지 않은데 졸업하고 만나면 삶의 모습이 정말 다양하게 달라져 있습니다. Và khi mà đi học thì gặp nhau thì những cái hình ảnh hoàn toàn không có khác biệt gì nhau. Thế nhưng sau khi tốt nghiệp gặp lại như thế thì hình ảnh đời sống hoàn toàn trở nên khác đi. 그러면 어렵게 사는 친구들도 있고 잘 사는 친구들도 있습니다. Và cũng có những người bạn sống một đời sống rất khó khăn, thế nhưng cũng có những người bạn sống một đời sống rất là tốt. 근데 어려운 친구들을 보면 마음에 그렇게 문제가 안 됩니다. Thế nhưng khi chúng ta nhìn vào hình ảnh của những người bạn sống khó khăn thì tấm lòng của chúng ta không có vấn đề gì cả. 그런데요, 학창 시절에 공부는 지지리도 못했던 친구가 돈 많은 남편 만나서 잘 사는 모습 보면 마음이 어떻습니까? Thế nhưng khi mà chúng ta nhìn vào những người bạn trước kia vốn lẽ nó không học hành gì cả, học rất là tồi tệ như thế, thế nhưng sau này bây giờ gặp được một người chồng rất giàu có và đang sống một đời sống rất là tốt như thế thì tấm lòng của chúng ta sẽ như thế nào? 아무래도 영향을 받거든요. Dù thế nào thì chắc chắn là chúng ta cũng sẽ bị ảnh hưởng. 그 친구 사는 모습을 보고 나 사는 모습을 보니까 뭔가 마음에 문제가 생기고 내가 처량한 것 같고 뭔가 부러운 마음이 올라옵니다. Và khi mà chúng ta nhìn vào hình ảnh sống tốt đẹp của người bạn đó, chúng ta so sánh với hình ảnh đời sống của mình như thế, mình thấy cái điều gì đó hơi là ganh tị và cũng thấy bản thân mình hơi bị thảm hại. 네, 그런 외모를 보면 내가 힘들어집니다. Nếu như chúng ta nhìn về ngoại hình như thế thì bản thân chúng ta sẽ trở nên mệt mỏi. 자, 그런데 하나님께서는 그 구원받지 않은 사람들이 형통하고 잘된 것을 부러워하지 말라고 하셨거든요. Thế nhưng mà Đức Trời đã nói với chúng ta rằng là hãy đừng nhìn vào cái sự suôn sẻ tốt đẹp của là kẻ ác. 자, 볼까요? 잠언 24장입니다. Chúng ta mở sách Châm ngôn ạ. 잠언 24장 1절입니다. Đoạn 24 câu 1 ạ. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ở câu 24 ạ. 너는 악인의 형통을 부러워하지 말며 그와 함께 있기도 원하지 말지어다. 예, 성경에서 악인은 보통 구원받지 않은 사람입니다. Bình thường ở trong sách Kinh Thánh ghi là kẻ ác thì có chỉ về những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 그 형통함, 드러나는 모습, 드러나는 외모만 보고 부러워하지 말라는 말씀이죠. Đây là lời mà Chúa nói rằng là chúng ta đừng có nhìn vào cái hoàn cảnh tốt đẹp của họ, cũng đừng nhìn vào những sự tốt đẹp suôn sẻ của họ mà cảm thấy ganh tị. 세상 사람들도 말합니다. Và ngay cả người trên thế gian người ta cũng nói như thế này ạ. 행복의 비결은 나보다 많은 사람을 보는 것이 아니라 나보다 없는 사람들을 보는 거다라고 합니다. Người ta nói rằng là bí quyết của hạnh phúc đó chính là đừng nhìn vào những người có nhiều thứ hơn mình mà hãy nhìn vào những người không có hơn mình. 이런 노래 들어보셨어요? Chúng ta đã từng nghe cái bài hát như thế này chưa ạ? 내가 신발이 없어서 불행했네. Vì tôi không có dép nên tôi trở nên bất hạnh. 발 없는 사람을 만나기 전까지는. Thế nhưng trước khi nhìn thấy người không có chân ở trên đường, 네, 신발 신는 사람 보니까 신발 없는 내가 처량해 보였는데 발이 없어서 신발을 못 신는 사람을 보니까 감사가 된 겁니다. khi mà chúng ta không có dép, chúng ta nhìn những người mà đang đi dép như thế thì chúng ta cảm thấy bản thân mình rất là thê thảm. Thế nhưng khi mà nhìn vào 악인의 형통함을 보면
그 외모만 보면 부러움이 생기고 마음에 문제가 생깁니다. Thế nhưng khi nhìn vào những người mà không có chân thì chúng ta sẽ cảm thấy khác hơn. Và ở đây đó chính là nếu như chúng ta nhìn vào sự tốt đẹp, suôn sẻ của người khác thì tấm lòng của chúng ta sẽ trở nên ganh tị. 근데 반대의 경우는 감사가 생기잖아요. Thế nhưng nếu như chúng ta nhìn vào một hướng ngược lại thì chúng ta sẽ có được sự cảm ơn. 제가 예전에 회사 다닐 때 베트남 관리자 한 명이 있었습니다. Và trước kia khi mà tôi đi làm việc ở công ty thì đã có một người quản lý người Việt Nam ạ. 쩐이었어요. 쩐. Anh ấy tên là Trần. 우리 생산팀에서 직급이 가장 높은 형이었습니다. Và ở trong số những người ở Việt Nam thì anh ấy là cái người có chức vị cao nhất trong khu vực sản xuất. 근데 그 형이 이렇게 등에 매는 가방을 메고 다녀요. Và cái anh đó thì ngày nào cũng đeo một cái ba lô ạ. 근데 가방을 보면 여기 이제 매니까 줄이 두 개 이렇게 달려 있잖아요. Và bình thường thì cái ba lô thì thường có hai cái quai để đeo đúng không ạ? 이 한쪽 줄 반이 뜯어져 있어요. Và thế nhưng mà một bên quai thì lại bị tuột chỉ và đã bị tuột ra một nửa rồi ạ. 근데 그걸 보고 누가 뭐라고 하는 베트남 사람도 없고 본인도 아무렇지도 않게 들고 다녀요, 그걸. Thế nhưng mà không có một người Việt Nam nào nói với anh đó về cái điều đấy và anh ấy cũng không biết và cứ đeo đi như vậy. 제가 그때 그 이제 전 형한테 형 가방 하나 사요 그랬거든요. Và lúc đó thì tôi đã nhìn thấy và tôi nói với cái anh này rằng anh Trân ơi, anh hãy mua cặp mới đi. 아니, 웃으면서 괜찮대요, 자기는. 웃으면서 괜찮대요. Và anh ấy vừa cười và nói rằng là không có sao. 제가 그때 참 내가 많은 걸 누리고 있구나 생각해봤습니다. Và lúc đó thì tôi có suy nghĩ rằng là mình đang được hưởng thụ rất là nhiều thứ. 나는 좋은 거, 더 좋은 거 생각하고 있는데 이분들은 그냥 있으면 되는구나. Mình thì bản thân mình thì đang suy nghĩ là những cái thứ tốt và những thứ tốt hơn. Thế nhưng những người này người ta chỉ suy nghĩ đến những cái thứ hiện đang có mà thôi. 네, 이 기준이 틀리더라고요. Cái tiêu chuẩn là khác nhau ạ. 자, 악인의 형통을 보면 마음에 불편함이 올라옵니다. Nếu như chúng ta nhìn vào sự suôn sẻ tốt đẹp của cái ác thì tấm lòng của chúng ta sẽ trào dâng lên cái sự ganh tị. 그래서 그 불평, 마음에 올라오는 불평을 이 시편에 기록한 기자도 있습니다. Và những cái tấm lòng cảm trở nên ganh tị như thế thì cũng có một ký giả sách Thi Thiên đã ghi chép ạ. 시편 73편입니다. Sách Thi Thiên đoạn 78 ạ. 2절로 6절입니다. Từ câu 1 đến câu 6 ạ. 네, 73편 2절로 6절. Em xin lỗi, đoạn 73 từ câu 1 đến câu 6 ạ. 이 73편 제일 위에 보면 아삽의 시라고 나와 있습니다. Và chúng ta nhìn ở đầu đoạn 73 thì có một nói là Thi Thiên của Asap ạ. 2절부터 6절은 함께 읽겠습니다. Từ câu 2 đến câu 6 chúng ta cùng đọc ạ. 나는 거의 실족할 뻔하였고 내 걸음이 미끄러질 뻔하였으니 이는 내가 악인의 형통함을 보고 오만한 자를 질시하였음이로다. 저희는 죽는 때에도 고통이 없고 그 힘이 건강하며 타인과 같은 고난이 없고 타인과 같은 재앙도 없나니 그러므로 교만이 저희 목걸이요 강포가 저희의 입는 옷이며. 네. 실족할 뻔 할 만큼 마음에 문제가 생긴 겁니다. Ở đây đó chính là trong tấm lòng đã nảy sinh vấn đề mà suýt chút nữa bị vấp ngã. 자기는 구원받고 열심히 산다고 하는데 어려움이 있거든요. Khi mà bản thân chúng ta muốn thực hiện đời sống đức tin một cách chăm chỉ như thế, thế nhưng ở trong tấm lòng lại có cái vấn đề. 근데 구원 안 받은 사람들 보니까 뭐가 잘 되고 돈도 잘 벌고 뭔가 건강하게 잘 살아가는 겁니다. Chúng ta thấy rằng là những người mà chưa nhận được dấu, người ta vẫn có thể sống một đời sống tốt đẹp và không có cái vấn đề gì cả. 마음에 불평이 올라오잖아요. Và những lúc nhìn như thế thì tấm lòng của chúng ta cũng cảm thấy có sự bất bình. 자, 그런데 17절에서 마음이 바뀝니다. Thế nhưng ở đây câu 17 tấm lòng đã được thay đổi. 하나님의 성소에 들어갈 때야 저희 결국을 내가 깨달았나이다. Cho đến khi con vào nơi thánh của Đức Chúa Trời thì mới hiểu được sự cuối cùng của chúng. 저희의 결국을 내가 깨달았나이다. Cái ngày mà con hiểu biết được sự cuối cùng của chúng. 하나님의 관점에서 볼 때 그 인생 다음에 일어난 일들을 볼 때 그 마음의 문제가 해결이 된 겁니다. Khi chúng ta nhìn bằng quan điểm của Đức Chúa Trời vào những cái việc mà sẽ xảy ra sau này thì cái tấm lòng của cái tiêu chuẩn trong tấm lòng của chúng ta sẽ thay đổi. 왜냐하면 구원받지 못하는 사람은 아무리 형통할지라도 결국이 지옥이잖아요. Bởi vì cho dù những người mà người ta có sống tốt đẹp như thế nào đi chăng nữa, thế nhưng chưa nhận được sự cứu rỗi thì kết cục của họ đó chính là địa ngục.
27절, 28절입니다. Câu 27, câu 28 á. 태정이. Em xin viết đọc ạ. Vì kìa, những kẻ xa Chúa sẽ hư vong, Chúa sẽ hủy diệt những kẻ phạm tội bất trung, từ bỏ Ngài. Nhưng thật phúc hạnh cho con được đến gần Đức Chúa Trời. Con chọn Chúa Giê-hô-va làm nơi nương náu mình để thuật lại tất cả các công việc của Ngài. 그 악인의 형통함, 드러나는 외모를 보는 게 아니라 하나님의 기준으로 영원한 관점에서 보니까 뭔가 깨달아진 겁니다. Ở đây đó là không phải là nhìn vào bề ngoài của không phải nhìn vào sự tốt đẹp suôn sẻ của kẻ ác, mà bây giờ sẽ nhìn vào với cái tiêu chuẩn đó chính là quan điểm đời đời của Đức Trời. Thì ở đây có cái điều gì đó trở nên khác đi. 결국 망할 거다, 음부에 떨어질 거다를 생각한 겁니다. Ở đây đó chính là suy nghĩ là kết cục của họ sẽ trở nên bị hủy diệt và trở nên bị thảm hại. 네, 그래서 우리가 영혼들을 볼 때 그 영혼의 드러나는 잘 사는 모습을 보는 게 아니라 그 영혼의 상태, 그 영혼의 결국을 보는 게 중요합니다. Vì vậy khi mà chúng ta nhìn vào người khác, chúng ta đừng có nhìn vào bề ngoài người ta sống tốt đẹp, mà chúng ta hãy nhìn vào cái linh hồn của họ, bên trong của họ là những người vẫn chưa biết đến Đức Chúa Trời. 진짜 하나님의 관점으로 그 영혼의 중심을 보면요, 슬픈 마음이 올라옵니다. Nếu như chúng ta thực sự nhìn họ bằng cái quan điểm của Đức Chúa Trời, cái nhìn của Đức Chúa Trời như thế, thì tấm lòng của chúng ta sẽ trở nên buồn bã 정말 안타깝습니다. và thực sự sẽ cảm thấy tiếc thương cho họ. 시편 119편입니다. Sách Thi Thiên đoạn 119 á. 시편 119편 158절입니다. Sách Thi Thiên đoạn 119, câu 158 á. 시편 119편 158절입니다. Sách Thi Thiên đoạn 119, câu 158. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Con thấy 그의 말씀을 phản 지키지 bội và 아니하는 cái 괴사한 자를 không 보고 giữ lời Chúa. 내가 보고 슬퍼하였나이다. 왜 슬퍼했을까요? Tại sao lại cảm thấy buồn ạ? 그 괴사한 자의 영혼의 상태와 그 영혼의 결국을 본 겁니다. Ở đây đó chính là nhìn vào cái kết quả cuối cùng của những cái kẻ này. 잘 살아가는 그 드러나는 모습을 본 게 아닙니다. Không phải là nhìn vào cái hình ảnh mà đang sống tốt đẹp. 이 시편 기자의 진심이었기 때문에 하나님이 성경에 기록하셨습니다. Bởi vì trong đây chính là cái tấm lòng thực sự chân thật của ký giả này, cho nên Đức Trời mới cho ghi chép vào trong sách Kinh Thánh. 진심이기 때문에 그 마음이 한 번 더 나오는데 136절입니다. Vì là thật lòng cho nên cái tấm lòng như thế này lại được xuất hiện thêm lần nữa. Chúng ta mở đoạn 136절. câu 136 á. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 저희가 주의 법을 지키지 아니하므로 내 눈물이 시냇물같이 흐르나이다. 그 영혼을 바라보니까 너무 안타까운 거예요. Vì nhìn vào linh hồn của người đó cho nên cảm thấy rất là tiếc thương họ. 그 중심을 보니까 너무 슬픈 겁니다. Vì nhìn vào cái trong tấm lòng của họ cho nên cảm thấy rất là buồn bã. 그래서 만나는 사람들을 볼 때 그 중심을 보면 정말 슬프잖아요, 우리도. Ngay cả chúng ta cũng thế, nếu như chúng ta nhìn vào trong lòng của họ, nhìn vào những người mà chúng ta gặp thì chúng ta cũng thấy có tấm lòng cảm thấy buồn bã. 자, 그리고 우리가 전도할 때도 드러나는 상황, 겉으로 드러나는 모습만 보면 안 됩니다. Và ngay cả khi truyền giảng cũng thế, nếu như chúng ta cứ chỉ nhìn vào cái hoàn cảnh được bày tỏ ra bên ngoài thì không được. 육신의 눈으로 드러나는 모습만 보면 전도하기 힘듭니다. Nếu như chúng ta nhìn bằng con mắt của dục thể, nhìn vào những cái thứ được bày tỏ ra bên ngoài như thế, thì chúng ta việc truyền giảng rất là khó khăn. 아, 저 친구는 내가 전도해도 집하고 교회가 머니까 아마 교회 나오기 힘들겠지. Chúng ta suy nghĩ rằng là cái người bạn kia nhà rất là xa hội thánh, cho nên nếu như có nhận được sự cứu rỗi thì việc đến hội thánh cũng rất là khó khăn. 아, 집안이 불교 집안인데 어떻게 오겠어? Và nhà của người bạn đó đang đi theo Phật giáo, làm thế nào để có thể đến hội thánh lắng nghe được? 최근에 하나님의 교회 일도 있는데 내 말이 어떻게 들어가겠어? Và dạo gần đây cũng có những cái tin đồn về hội thánh Đức Chúa Trời kia, làm thế nào mình có thể nói truyền giảng thì người ta nghe được? 육신의 눈으로 보면 전도할 수 없는 상황들이 그렇게 많을 수 없습니다. Nếu như chúng ta nhìn bằng con mắt của dục thể thì sẽ có rất là nhiều những cái hoàn cảnh khó khăn đó xảy lên. 그래서 스스로 단념해 버리는 경우도 있잖아요. Và cũng có những trường hợp đó là tự suy nghĩ như thế và tự từ bỏ trước. 드러나는 상황, 내 육신의 눈으로만 보면 전도하기 힘듭니다. Nếu như chúng ta chỉ nhìn vào hoàn cảnh đã được bày tỏ ra và nhìn bằng con mắt của dục thể như thế thì việc truyền giảng rất là khó khăn. 거기서 끝나면 안 됩니다. Nếu như chỉ kết thúc tại đó thì không được.
그 상황에 머물러 있으면 안 됩니다. Và nếu như chúng ta cứ dừng lại trong cái hoàn cảnh như thế thì không được. 한국에서 어떤 자매님이 계셨어요. Và ở bên Hàn Quốc thì cũng đã có một người chị em ạ. 이분 이제 구원을 받았습니다. Và người chị em này đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 이 집안에 딸이 7명입니다. Và trong gia đình của chị em thì có khoảng 7명. 7 người ạ. 7 근데 chị em 이분이 gái. 막내딸이었어요. Và cái người chị em này thì là em út ạ. 그런데 이제 다 결혼을 했는데 자기가 제일 힘들게 살았습니다. Thế nhưng tất cả các chị khác thì cũng đã có gia đình rồi ạ, đã kết hôn và có gia đình. Và cái người chị em này thì là cái hoàn cảnh sống khó khăn nhất. 언니들은 행복하게 살았습니다. 돈도 많고 부유하게 살았습니다. Các chị khác thì sống rất là giàu có, nhiều tiền và sống thoải mái. 또 언니들 자녀들도 다 잘 됐어요. 학교도 좋은 데 가고. Và các con cái của chị cũng đi học những cái trường rất là tốt. 그러니까 이제 명절 때나 이럴 때 모이면 언니들이 잘 먹고는 사냐? 이렇게 물어보는 거예요. Thế nhưng mà mỗi khi mà có dịp lễ Tết gì đó, các gia đình lại nhóm họp với nhau thì các chị hỏi cái người chị em này rằng có đang sống tốt hay không. 그래서 이 자매님이 마음의 스스로가 위축이 된 겁니다. Và trong tấm lòng của người chị em này dần dần trở nên cảm thấy mất tự tin. 아, 내가 전도한다고 말이 들어가겠어. Nếu như mình truyền giảng thì liệu các chị có lắng nghe lời của mình hay không? 그래서 전도하려는 마음은 있었는데 전도를 하지 않고 있었습니다. Vì vậy nên mặc dù có cái tấm lòng muốn truyền giảng thế nhưng lại không truyền giảng. 자, 그런데 집회를 참석하고 왔습니다. Và lúc đó thì người chị em này đã đi đến tham gia hội thảo kinh thánh và lắng nghe lời của Chúa. 전도 집회를 들으니까 진짜 마지막 시대가 실감이 나는 거예요. Và khi mà lắng nghe hội thảo kinh thánh như thế thì thực sự có cảm nhận đó chính là thực sự đây là thời kỳ cuối cùng. 아, 내가 이대로 있으면 우리 가족들 다 구원 못 받는데 다시 결심을 한 겁니다. Và người chị em này suy nghĩ rằng nếu như mình cứ như thế này thì gia đình của mình không thể nào nhận được sự cứu rỗi. Và người chị em này đã quyết tâm lại. 그래서 다시 결심하고 기도하고 자기가 가장 친한 언니 집을 찾아갔습니다. Vì vậy người chị em này đã quyết tâm lại và đã cầu nguyện rồi đã đi đến nhà cùng một người chị gái rất là thân nhất với mình. 언니 이번에 집회 있는데 한번 같이 들어요. Chị ơi, đợt này đang có hội thảo kinh thánh, chị hãy đến cùng và nghe đi ạ. 근데 언니가 너무나 쉽게 그래 가자 그러는 거예요. Thế nhưng mà rất là ngạc nhiên, chị gái này đã trả lời một cách rất dễ dàng chị sẽ đi. 그 집회가 그 자매님 집 근처에 사는 집회였거든요. Và cái nơi diễn ra hội thảo kinh thánh thì ở gần nhà của người chị em này. 진짜 짐 싸가지고 와서 일주일 동안 듣고 구원받았습니다. Và cái người chị gái này đã mang đồ đạc đến nhà của em gái và sau đó thì đã lắng nghe hết hội thảo kinh thánh trong vòng 10 ngày. 나중에 자매님이 물어봤어요. Và sau này thì người chị em này đã hỏi lại chị của mình. 의아하잖아요. 왜 이렇게 언니 쉽게 이렇게 가자고 했는지. Chị ơi, tại sao lúc đó chị lại có thể trả lời dễ dàng là chị sẽ nghe lời của Chúa như vậy? 근데 언니 왜 그렇게 쉽게 말씀 들으러 가자고 한 거야? 물어봤습니다. Và người chị em này đã hỏi chị gái của mình rằng tại sao lúc đó chị lại trả lời một cách dễ dàng là chị sẽ đến lắng nghe hội thảo kinh thánh như vậy. 그때 이제 언니가 자기 마음에 있는 말을 털어놓는데 깜짝 놀랐습니다. Và lúc đó thì người chị gái này đã thổ lộ hết trong tấm lòng của mình và người chị em này đã rất là ngạc nhiên. 아니 우리는 먹고 살만하고 뭐 힘든 것도 없는데 그래도 이렇게 근심이 있는데 너희를 보면 잘 살지도 형편도 어렵고 하는데 항상 기뻐 보이더래요. Và người chị gái này đã nói rằng là mặc dù gia đình chị có đủ sống rất là tốt, thế nhưng cũng có những có rất là nhiều những cái khó khăn. Thế nhưng khi mà nhìn nhiều khó khăn và lo lắng như thế, thế nhưng nhìn vào hoàn cảnh gia đình của em, mặc dù là hoàn cảnh rất là khó khăn, thế nhưng luôn luôn thấy được cái sự bình an trong đó. 뭔가 화목해 보이고 평안해 보이는 모습이 되게 보기 좋았다고 했습니다. Và chị gái này cũng nói rằng là chị cảm thấy rất là thích bởi vì trong dù hoàn cảnh khó khăn như thế nhưng vẫn thấy được hình ảnh cái tấm lòng rất là bình an, cái gì đó rất là thoải mái ở gia đình em. 그래서 언니가 되게 궁금했대요. Và lúc đó thì chị cũng rất là tò mò. 아, 저 구원받았다고 하는데 그것 때문에 그런가? Nói rằng là đã nhận được giữa thì thực sự có phải là vì lý do đó mà được bình an như vậy hay không? 근데 용기가 없었습니다. Thế nhưng lúc đó chị đã không có dũng khí để hỏi. 아, 나도 그 말씀 들어보고 싶어하는 그 말이 안 나왔대요, 언니가. Và người chị thì nói rằng là chị cũng trong tấm lòng cũng có muốn lắng nghe lời của Chúa, thế nhưng chị không có can đảm để nói. 근데 동생이 먼저 말을 해주니까 감사한 마음으로 그래 하고 이렇게 이제 간 거예요. Vì vậy nên khi mà em hỏi trước với chị như thế thì chị đã trả lời ngay là có. 그러니까 나중에 그 자매님이 아, 내가 왜 빨리 안 전했을까 하고 후회하는 간증을 했습니다. Và sau này thì người chị em này đã làm chứng và hối hận, nói rằng là biết vậy thì mình sẽ truyền giảng sớm hơn. 우리가 육신의 눈으로 이것저것 따지기 시작하면 진짜 전도할 수 없는 상황만 보입니다.
Nếu như chúng ta bắt đầu truyền giảng mà chúng ta lại cứ nhìn đong đo cân nhắc về hoàn cảnh như thế thì việc truyền giảng của chúng ta không thể bắt đầu được. 네. 성경 찾아볼까요? 전도서 11장입니다. Chúng ta cùng tìm sách Kinh Thánh ạ, sách Châm ngôn truyền đạo 전도서 11장 4절입니다. đoạn 11. Đoạn 11 câu 4 ạ. 전도서 11장 4절입니다. Sách truyền đạo đoạn 11 câu 4. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc ạ. 풍세를 살펴보는 자는 파종하지 아니할 것이요 구름을 바라보는 자는 거두지 아니하리라. 풍세만 살필 게 아니라 빨리 씨를 뿌려야 되잖아요. Không phải là cứ chỉ ngồi chờ gió mà phải nhanh chóng gieo hạt đúng không ạ? 언제 뿌리냐? 풍세만 보고 있으면 뿌릴 수가 없습니다. Nếu như cứ ngồi suy nghĩ rằng bao giờ gió mới thổi thì không thể nào gieo hạt giống được. 구름만 바라볼 게 아니라 빨리 가서 거둬야 되잖아요. Ở đây cũng nói rằng là đừng có cứ trông mây nhìn mây như thế mà nhanh chóng đi ra mà gặt đi. 거둘 건 빨리 거둬야죠. Nếu như đã đến mùa gặt thì nhanh chóng cần phải gặt đúng không ạ? 네, 육신의 눈으로 상황을 재면 전도하기 힘듭니다. Nếu như chúng ta cứ nhìn bằng con mắt của dục thể như thế thì không thể nào mà có, nếu như cứ đong đo bằng con mắt của dục thể như thế thì chúng ta không thể truyền giảng được. 자, 그리고 전도하는 중에 또 어려움이 생깁니다. Và trong lúc mà chúng ta truyền giảng thì cũng có những cái khó khăn nó dâng lên. 이때도 드러나는 외모를 보느냐 아니면 그 사람의 영혼을 보느냐에 따라서 전도 과정이 달라집니다. Và lúc này thì tùy theo cái việc mà chúng ta nhìn vào cái hình ảnh đang được bày tỏ khó khăn ở bên ngoài như thế, hay là chúng ta nhìn vào cái linh hồn đáng thương đó mà cái quá trình truyền giảng của chúng ta sẽ trở nên khác đi. 전도를 하면 핍박이 있습니다. Nếu như truyền giảng thì sẽ có sự bắt bớ 고집 부리고 거부하기도 하고요. và người ta cũng sẽ trở nên cố chấp và cứ khăng khăng. 교회에 빠졌다고 하면서 따돌리는 일도 있습니다. Và cũng có những người mà 교회에 너무 빠졌다라고. cũng có những người mà nói rằng là cái người này đã quá say mê, quá điên cuồng với hội thánh rồi. 그런 핍박 당하면 그만두고 싶은 마음도 올라오잖아요. Và khi mà cũng có những cái bắt bớ như thế dâng lên thì chúng ta cũng có tấm lòng muốn từ bỏ. 육신의 눈으로 보면 놔버리고 싶잖아요. Nếu như nhìn bằng con mắt của dục thể như thế thì chúng ta cũng muốn vứt bỏ hết. 그런데 그때 고집하고 거부하는 그 사람의 외모를 볼 게 아니라 그 사람의 영혼, 중심을 봐야 됩니다. Thế nhưng lúc đó chúng ta đừng có nhìn vào ngoại hình cứ khăng khăng cố chấp của họ mà chúng ta hãy nhìn vào cái linh hồn đáng thương của họ. 죽어가면서까지 영혼을 본 사람이 있습니다. Và cũng có những người mà cho đến tận gần lúc chết cũng vẫn nhìn vào linh hồn của người khác. 내가 전도하려고 했던 사람들이 그걸 듣기 싫어해서 돌을 던져서 죽이려고 했습니다. Và có những người mà có người mà muốn truyền giảng cho những người đó, thế nhưng họ lại cứ ném đá cho mình đến chết. 듣기 싫다고 돌을 던지는 거예요? Tại vì người ta không thích nghe cho nên người ta ném đá. 우리 시대는 그렇지는 않잖아요. Ở thời đại của chúng ta thì không có như vậy. 근데 그런 상황에서 그 영혼들을 바라보고 기도했던 사람이 있습니다. Thế nhưng cũng có một người đã mặc dù nhìn vào hoàn cảnh như thế nhưng nhìn vào linh hồn trong lòng của họ và đã cầu nguyện. 스데반 집사입니다. Đó chính là chấp sự Ê-tiên. 사도행전 7장입니다. Sách Công vụ các sứ đồ đoạn 7 59절로 60절입니다. câu 59 và câu 60 ạ. Đoạn 7 câu 59 và 60 ạ. 사도행전 7장 59절로 60절입니다. Sách Công vụ các sứ đồ đoạn 7 câu 59 câu 60. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 저희가 돌로 스데반을 치니 스데반이 부르짖어 가로되 주 예수여 내 영혼을 받으시옵소서 하고 무릎을 꿇고 크게 불러 가로되 주여 이 죄를 저들에게 돌리지 마옵소서 이 말을 하고 자니라. 스데반은 죽기 직전까지 그들의 영혼을 봤습니다. Ngay cả trước lúc chết thì Ê-tiên cũng đã nhìn vào linh hồn của những người đó. 진짜 우리가 전도하면서 힘든 상황이 많습니다. Và sự thật thì khi mà chúng ta đi truyền giảng thì có rất là nhiều những việc khó khăn. 얼마나 반대가 많고 얼마나 그 고집이 셉니까? Và người ta phản đối biết bao nhiêu và người ta cố chấp biết bao nhiêu. 그때 드러나는 그런
상황들, 내 육신의 눈으로 보여지는 것들만 보고 포기할 게 아니라 그들의 영혼을 끝까지 봐야 합니다. Mà lúc đó chúng ta đừng có nhìn bằng con mắt của dục thể, chúng ta đừng nhìn vào hoàn cảnh như thế mà có cái tấm lòng từ bỏ, mà chúng ta hãy nhìn vào linh hồn của họ và hãy truyền giảng. 그들의 중심을 보고 그들의 영혼을 보면 말 한 번 더 건넬 수 있고 기도 한 번 더 해줄 수 있습니다. Nếu như chúng ta nhìn vào linh hồn của họ, chúng ta nhìn vào trong tấm lòng của họ, thì chúng ta cũng có thể nói truyền giảng cho họ thêm một lần nữa và cũng có thể cầu nguyện cho họ một lần nữa. 자, 한국에서 어떤 어머니 자매님이 남편을 전도합니다. Và ở bên Hàn Quốc thì cũng có một người chị em là bà mẹ đi truyền giảng cho chồng của mình. 10년을 전도해도 남편이 하나도 안 바뀝니다. Truyền giảng cho người chồng trong vòng 10 năm, thế nhưng không có một cái sự biến đổi gì cả. 그 남편이 술을 좋아해요. Và cái người chồng của người chị em này rất là thích rượu ạ. 회사 끝나면 항상 술 취해서 들어옵니다. Và luôn luôn đó là kết thúc công việc ở công ty thì đi đến quán rượu để uống rượu. 근데 이제 아내가 구원받고 교회 간다고 하니까 더 이 화가 올라온 겁니다. Thế nhưng mà khi người chị em này nói với chồng của mình là đã nhận được sữa và đi hội thánh như thế, thì cái người chồng này càng trở nên tức giận và nổi cáu hơn. 집에 와서 항상 난리를 피웠어요. Và mỗi khi mà về nhà thì nhà lại trở nên hỗn loạn. 술만 먹고 오면 아내에게 폭언을 하고 아내에게 뭐라고 하는 겁니다. Và mỗi khi mà uống rượu xong trở nên say xỉn như thế thì văng tục năng nhục vợ của mình. 이 자매님이 10년을 참았습니다. Và người chị em này đã chịu đựng trong vòng 10 năm như vậy. 형제 자매님들한테 기도 부탁을 하고 Cũng nhờ các anh chị em cầu nguyện cho. 이 기도의 끈을 놓지 않았습니다. Và cũng đã không bỏ lỡ cái việc cầu nguyện của mình, không từ bỏ việc cầu nguyện. 그런데요, 어느 날 또 밤에 이렇게 멀리서 남편이 술 먹고 노래 부르는 소리가 또 들리는 거예요. Thế nhưng mà một ngày nào đó thì chồng lại uống rượu xong đó trở về say xỉn và nói nèm nhèm rất là lớn tiếng. 아, 오늘 또 술 먹었구나. Người chị em ở nhà thì suy nghĩ rằng là hôm nay lại uống rượu rồi. 근데 갑자기 소리가 집 문 앞에서 끊긴 겁니다. Thế nhưng mà những cái tiếng nèm nhèm lớn tiếng đó thì lại đứng ở trước cửa và không còn nghe thấy nữa. 보니까 집 문 밖에서 쓰러져 있었어요. Và khi mà đi ra ngoài thì nhìn thấy người chồng đó đang nằm bị ngã quỵ ở trước cửa nhà. 네, 동네 창피해가지고 남편을 이렇게 끌고 와가지고 이제 눕혔습니다. 집에. Vì rất là ngại xấu hổ với dân làng cho nên đã nhanh chóng vất vả đưa chồng vào trong nhà và cho ngủ trên giường. 그렇게 눕혀놓고 남편을 보는데 10년 만에 처음으로 남편이 불쌍해 보였대요. Và khi mà nhìn thấy hình ảnh của chồng nằm trên giường như thế thì trong vòng 10 năm đó đây là lần đầu tiên người chị em thấy hình ảnh chồng của mình rất là đáng thương. 아, 얼마나 힘들었으면 저렇게 술을 마실까? Đã vất vả biết bao nhiêu nên mới uống rượu say xỉn như vậy. 얼마나 의지할 곳이 없으면 저렇게 술로 의지를 할까? Và đã vất vả, đã không có cái nơi nào để nương tựa biết bao nhiêu cho nên mới nương tựa dựa dẫm vào rượu như vậy. 그 영혼이 진짜 불쌍해 보였답니다. 그날. Và chính cái ngày đó thì người chị em này đã thực sự thấy cái linh hồn của chồng mình rất là đáng thương. 그래서 다음 날 남편에게 정말 그 아침에 밥을 정성스럽게 차려줬습니다. Và người chị em này sáng hôm sau đã làm cơm cho chồng mình và làm cái bữa giải rượu cho chồng của mình. 여보 많이 힘들었죠? Chồng rất là mệt mỏi đúng không? 그러면서 상냥하게 남편을 위로하는 말을 하고 뭔가 그런 위로하는 말을 했습니다. Và người chị em này cũng đã nói những cái lời an ủi chồng như vậy. 진짜 그때부터 남편이 조금씩 바뀌었습니다. Và chính cái lúc đó, từ lúc đó trở đi thì chồng của người chị em này đã thay đổi. 시간이 지나서 그 남편분 구원 받았어요? Và thời gian trôi qua thì người chồng này đã nhận được sự cứu rỗi. 그 영혼을 보면 우리가 한 번 더 기도할 수 있습니다. Nếu như chúng ta nhìn vào linh hồn của họ thì chúng ta có thể cầu nguyện cho họ. 그 영혼을 보면 아무리 어려워도 한 걸음 더 나갈 수 있습니다. Nếu như chúng ta nhìn vào linh hồn của họ thì dù có khó khăn như thế nào đi chăng nữa chúng ta vẫn có thể bước thêm một bước nữa. 드러나는 상황만 보고 육신의 눈으로 보고 포기를 한다면 그건 마귀의 뜻일 겁니다. Và nếu như chúng ta nhìn bằng con mắt của dục thể và chúng ta chỉ nhìn vào cái hoàn cảnh đã được bày tỏ ra bên ngoài như thế thì và chúng ta từ bỏ như vậy thì đó chính là ý muốn của ma quỷ. 자, 그리고 성도를 바라볼 때 이제 어떻게 봐야 할까요? Và thế thì khi mà chúng ta nhìn vào các anh chị em của mình thì chúng ta sẽ phải nhìn như thế nào? 자, 사람은 외모를 보거니와 나 여호와는 중심을 보느니라. Loài người thì nhìn vào bên ngoài, thế nhưng ta Đức Giê-hô-va nhìn vào trong lòng. 성도를 외모만 보고 대할 때, 그리고 중심을 보고 대할 때가 교제 내용이 완전히 달라지고
교제 분위기가 완전히 달라집니다. Và khi mà chúng ta nhìn các anh chị em, nếu như nhìn vào bên ngoài và nhìn vào trong tấm lòng của các anh chị em thì cái một nội dung thông công của chúng ta cũng sẽ trở nên khác đi và cái bầu không khí của sự thông công cũng sẽ trở nên khác đi. 보통 구원받고 막 교제 나오면 뭐 마음에 크게 문제될 게 없습니다. Và nếu như ban đầu khi mà chúng ta mới nhận được sự lỗi và chúng ta đến thông công thì ban đầu trong tấm lòng không có nảy sinh vấn đề gì cả. 모든 형제자매들이 천사로 보입니다. Lúc đầu chúng ta thấy tất cả các anh chị em của mình giống như là thiên sứ. 아, 구원받고 신앙생활하면 저렇게 잘 사시는구나. Hóa ra là nhận được sự cứu rỗi và thực hiện đời sống đức tin thì sống đẹp đẽ như thế kia. 그런데 시간이 흐르면서 어느 순간 마음에 문제들이 올라옵니다. Thế nhưng khi mà thời gian trôi qua thì trong tấm lòng có cái điều gì đó nảy sinh. 아, 저분은 왜 저러지? Tại sao cái người kia lại như vậy? 구원 받았다고 하시는데 왜 저런 말씀을 하실까? Đã nói là nhận được sự cứu rỗi thế nhưng tại sao lại nói cái lời như vậy? 상대방을 바라보는 시선에 따라서 교제가 풍성해질 수도 있고 교제가 막힐 수도 있는 겁니다. Tùy theo việc chúng ta nhìn vào bằng cái nhìn với tiêu chuẩn như thế nào mà cái sự phong phú ở trong sự thông công sẽ trở nên khác đi. 판단이 올라오는 것은 외모만 봤기 때문입니다. Bởi vì chỉ có phán đoán khi nhìn vào bề ngoài mà thôi, cho nên mới như vậy. 욥과 세 친구가 그랬습니다. Và Gióp và ba người bạn của Gióp cũng đã như thế. 욥기에 보면 욥이 엄청난 고난을 받잖아요. Nếu như chúng ta nhìn vào sách Gióp thì chúng ta thấy rằng Gióp là một người gặp rất là nhiều khổ nạn. 하루아침에 재산이 다 날아가고 자녀 10명이 다 죽었습니다. Trong vòng một ngày, tất cả tài sản đã bị mất hết và 10 người con của mình cũng đã bị chết. 몸에는 악창이 나서 기와 조각을 가져다가 몸을 긁었습니다. Và cơ thể thì cũng bị ung nhọt đến nỗi mà lấy cả mảnh sành để gãi nữa. 이 소식을 들은 욥의 세 친구가 욥을 찾아왔습니다. Và khi mà nghe cái tin tức này thì ba người bạn của Gióp đã tìm đến và gặp Gióp. 욥의 상황을 보니까 너무 비참하거든요. Khi nhìn vào hoàn cảnh của Gióp bây giờ thì rất là bi thảm. 무슨 말을 어떻게 해야 될지 모르는 겁니다. Và những người bạn này cũng không biết là phải nói như thế nào và phải an ủi như thế nào. 일주일 동안 아무 말도 못했어요. Trong vòng một tuần đã không thể nói được lời gì. 그냥 욥 옆에서 같이 앉아서 있었습니다. Và cứ chỉ ngồi cạnh Gióp trong vòng một tuần như vậy. 그냥 같이 앉아서 울기만 했어요. Và cứ chỉ ngồi cùng và khóc như vậy. 자, 그런데 일주일의 시간이 흘러서 욥의 친구들이 이제 말을 합니다. Thế nhưng một tuần trôi qua thì các bạn của Gióp đã bắt đầu nói. 위로를 한다고 하는데 그 위로의 말이 욥에게는 상처가 된 겁니다. Mặc dù là muốn nói cái lời an ủi cho Gióp, thế nhưng chính những cái lời nói đó lại trở thành làm cho Gióp bị tổn thương. 욥을 위로하러 왔고 욥에게 좋은 말을 하는데 그게 욥에게는 상처가 된 겁니다. Mặc dù tìm đến Gióp để an ủi Gióp như thế, nói lời an ủi cho Gióp như thế nhưng lại làm cho Gióp bị tổn thương. 왜냐하면 욥의 친구들은 드러나는 상황, 그 외모만 보고 판단을 했거든요. Bởi vì những người bạn của Gióp đã chỉ nhìn vào cái hình ảnh đang được bày tỏ ra bên ngoài như thế và phán đoán rồi an ủi như vậy. 욥, 네가 죄를 지어서 벌을 받는 거야. Gióp tại vì anh đã phạm tội cho nên anh mới đang bị trừng phạt. 하나님이 애매하게 벌 주시는 분이 아니야. Đức Trời chẳng phải là đứng không có trừng phạt ai một cách oan ức hay sao? 뭔가 잘못을 했으니까 하나님이 징벌을 주시는 거지. Chẳng phải là vì đã làm cái điều gì đó sai trái cho nên Đức Trời mới đang trừng phạt như vậy. 근데 욥이 죄 지어서 하나님이 징계 주신 게 아니잖아요. Thế nhưng mà không phải là do Gióp phạm tội cho nên Đức Trời trừng phạt đúng không ạ? 이걸 모르니까 드러나는 상황만 보고 얘기한 겁니다, 친구들은. Và những người bạn của Gióp bây giờ không biết cho nên chỉ nhìn vào cái hoàn cảnh như thế cho nên mới nói như vậy. 욥이 듣다 화가 나가지고 이렇게 말을 합니다. Và Gióp thì đã cứ nghe và sau đó thì đã nổi cáu và nói lời như thế này. 욥기 13장 4절입니다. Chúng ta mở sách Gióp. 욥기 13장 4절입니다. Sách Gióp đoạn 13 câu 4. 함께 읽겠습니다. Đoạn 13 câu 4 chúng ta cùng đọc ạ. 너희는 Còn các anh chị 거짓말을 giáo 지어내는 giảng 자요 nhân 다 giảng nghĩa, tất cả các anh 쓸데없는 đều là thứ lang 의원이니라. băm vô dụng. 다 쓸데없는 의원이다. Các anh chỉ là thứ lang băm vô dụng. 돌팔이에서 만나면 마음 상하고 돈 버리고 기분 안 좋고 하잖아요. Nếu như chúng ta gặp một bác sĩ không có đúng chuyên môn thì cơ thể của chúng ta cũng sẽ bị cứ đau ốm theo như thế và tiền thì cũng sử dụng lãng phí như vậy, mất cả tiền như thế và cả tấm lòng cũng cứ bị đau đớn như vậy. 위로를 해준다고 해서 위로를 듣는데 마음이 더 번뇌가 생긴 겁니다. Mặc dù ở đây mà đang nói đến để nói lời an ủi như thế nhưng càng nghe thì càng tấm lòng càng trở nên tổn thương. 16장 2절입니다. Đoạn 16 câu 2.
1절, 2절 함께 읽겠습니다. Đoạn 16 câu 1 câu 2 chúng ta cùng đọc ạ. 욥이 대답하여 가로되 이런 말은 내가 많이 들었나니 너희는 다 번뇌케 하는 안위자로구나. 다 번뇌케 하는 안위자로구나. Tất cả các anh chỉ là những kẻ gây an ủi, gây bực bội. 위로는 해주는데 마음의 위로가 전혀 안 되는 겁니다. Mặc dù nói cái lời an ủi, thế nhưng lại không an ủi được điều gì trong tấm lòng. 왜냐하면 친구들의 의도는 좋았지만 드러나는 상황만 보고 판단하고 말을 한 거였거든요. Mặc dù ý đồ an ủi của những người bạn rất là tốt, thế nhưng lại cứ chỉ nhìn vào bên ngoài rồi phán đoán như vậy. 우리도요, 교제할 때 외모로 겉으로 드러나는 모습만 보고 잘못 교제해 주는 경우가 종종 있습니다. Và thỉnh thoảng thì chúng ta cũng có những trường hợp đó là chỉ nhìn vào bề ngoài xong rồi phán đoán và thông công như thế, cho nên cũng có những buổi thông công sai lầm. 실제로 어떤 자매님이 병원에 입원을 하셨습니다. Và trên thực tế thì cũng có một người chị em nào đó đã nhập viện ạ. 이제 형제 자매님들이 그 병문안 가려고 이렇게 다 같이 갔어요. Và bây giờ tất cả các anh chị em đang đi đến bệnh viện để thăm bệnh người chị em này. 근데 어떤 자매님 한 분이 이런 얘기를 하는 거예요. Thế nhưng có một người chị em khác lại nói lời như thế này ạ. 아, 자매님 신앙생활 잘 못해서 그렇지 징계받은 거야. Người chị em, tại vì người chị em không thực hiện đời sống đức tin tốt cho nên mới bị trừng phạt như vậy. 한번 잘 생각해봐. 하나님 앞에서 뭘 잘못했는지. Người chị em hãy thử suy nghĩ kỹ đi xem đã làm điều gì sai trước mặt Đức Trời. 네, 그거는 아주 마음을 후벼 파는 거죠. Thế thì đây chính là đang làm cho quấy rối tấm lòng của người nhập viện, đúng không ạ? 중심을 보는 눈이 없어서 그렇습니다. Vì không có cái con mắt nhìn vào trong lòng cho nên mới như vậy. 그분의 마음 상태가 어떠한지, 어떤 갈등 가운데 있는지, 그분의 지금 심정이 어떤지, 그분은 어떤 기도를 하고 있는지 헤아리지 않고 그냥 상황만 보고 말을 던진 겁니다. Và ở đây là không biết trạng thái của người này như thế này, hoàn cảnh của người này như thế này và tấm lòng của người này như thế nào, mà cứ chỉ nhìn vào bề ngoài sau đó phán đoán nói lời như vậy. 놀라운 건 욥의 친구들이 했던 말이 다 맞는 말이에요. Và cái điều rất là kinh ngạc ở đây đó chính là tất cả lời mà các bạn của Job đã nói đều là lời đúng đắn. 맞는 말인데도 옳은 말인데도 듣는 사람에게 상처가 될 수 있다는 겁니다. Ở đây có nghĩa là mặc dù là lời đúng đắn, thế nhưng cũng có thể gây tổn thương cho người nghe. 왜냐하면 상대방의 중심을 보지 않았기 때문에. Tại vì không có nhìn vào cái trọng tâm trong tấm lòng của đối phương. 우리는 너무 외모만 보고 쉽게 말하는 경우가 있습니다. Và chúng ta cũng có rất là nhiều những trường hợp đó là nhìn vào bề ngoài và dễ dàng để nói. 그래서 결국 욥기 마지막에 보면 하나님께서 그 세 친구들을 책망하세요. Vì vậy cho nên khi chúng ta nhìn vào sách Job ở cuối thì cuối cùng Đức Trời đã trách mắng 3 người bạn của Job. 우리는 너무나 쉽게 외모만 보고 판단하는 경우가 있습니다. Và chúng ta cũng có những cái trường hợp đó là chỉ nhìn vào bề ngoài và phán đoán dễ dàng như vậy. 우리 집에서 우리 어머니들이 자주 하는 말 베스트 3위 안에 들 것 같은 말이 있어요? Và khi ở nhà của chúng ta thì chúng ta cũng thường xuyên được lắng nghe một cái lời mà mẹ thường hay nói với chúng ta. 엄마가 틀린 말 했어? Mẹ đã nói sai sao? 틀린 말은 안 하시죠, 엄마가. Mẹ thì không có bao giờ nói lời sai. 엄마는 아이에게 항상 옳은 말만 하십니다. Người mẹ thì luôn luôn nói với con cái của mình lời đúng đắn. 근데 그 말이 아이에게 정말 위로가 됐을까요? Thế nhưng thực sự những cái lời nào đó có trở thành an ủi cho con cái không ạ? 아이가 어떤 입장에 있는지, 아이가 어떤 마음인지, 고민이 뭔지 이걸 헤아리지 않으면 또 우리가 말로서 상처 줄 수 있잖아요. Nếu như không có suy nghĩ xem lập trường của con cái, bây giờ con cái đang ở trong hoàn cảnh như thế nào, đang lo lắng về điều gì hay đang suy nghĩ về điều gì mà nói ra như thế thì sẽ có gây tổn thương cho con cái của mình. 우리가 교제 안에서 교제를 할 때 누군가에게 교제를 해줄 때 드러나는 상황이 아니라 그분의 마음 상태, 중심을 보고 교제해 주는 게 정말 중요합니다. Và khi mà chúng ta ở trong hội thánh cũng thế, trong sự thông công, và khi chúng ta muốn thông công với ai đó thì chúng ta hãy đừng nhìn vào cái hình ảnh hoàn cảnh đang được bày tỏ ra bên ngoài đó, mà hãy nhìn vào trong lòng, nhìn vào trọng tâm và hãy nói, xem xét xem. 사연을 듣기 전에 대답하는 자는 미련하여 욕을 당한다라고 잠언에 기록됐습니다. Và trong sách Châm Ngôn thì có một lời đó là kẻ xem thường lời dạy hẳn sẽ phải trả giá, còn người kính trọng giới răn chắc chắn sẽ được ban thưởng. 중심을 보려는 노력이 필요합니다. Cần thiết phải có sự nỗ lực nhìn vào trong lòng. 하나님은 전지하시기 때문에 모든 걸 다 아십니다. Vì Đức Trời là đấng toàn trí cho nên Chúa biết rõ tất cả mọi thứ. 하지만 우리는 드러나는 상황들로만 판단하려는 마음들이 있습니다. Thế nhưng chúng ta lại có những tấm lòng đó là chỉ nhìn vào cái hoàn cảnh được bày tỏ bên ngoài và phán đoán. 들리는 말,
보이는 행동, 그 사람의 상황, 그걸 나 나름대로 종합을 해서 내 머릿속으로 판단을 해버리죠. Và chúng ta cũng có những lúc mà chúng ta phán đoán khi mà nghe lời của người đó, nhìn vào hoàn cảnh người đó và phán đoán ra như vậy. 그러면 이제 실수를 하는 겁니다. Và như thế thì cũng xảy ra những cái sự sai lầm. 제가 부산에서 어떤 형제님 한 분을 만났습니다. Và tôi thì cũng đã gặp một người anh em ở Busan ạ. 이분이 강원도 분이세요. Và người anh em này thì ở 강원도. Gangwon-do. 우리 베트남으로 치면 우리 중부지방입니다. 응해안 같은데. Và nếu như mà so với bản đồ Việt Nam thì có nghĩa là ở gần khu vực miền Trung ạ, vùng Nghệ An. 이분 간증하시는 걸 제가 처음 들었는데 진짜 깜짝 놀랐습니다. Và khi mà lần đầu tiên được nghe cái người anh em này làm chứng thì tôi đã rất là ngạc nhiên. 진짜 북한말 같았거든요. Bởi vì giống như là nghe tiếng Triều Tiên ấy ạ. 제가 TV에서 듣던 그런 강원도 사투리가 아니었어요. Và không phải là cái giọng địa phương của Gangwon-do mà tôi đã từng nghe ở trên TV. 자, 근데 이분이 신앙생활도 되게 열심히 하는 분이세요. Thế nhưng mà cái người anh em này là một người thực hiện đời sống đức tin rất là chăm chỉ. 근데 제가 수요 말씀을 같이 듣는데요. Và tôi thì cùng lắng nghe bài giảng vào hôm thứ Tư cùng với anh em đấy ạ. 이분은 수요 말씀 시작하면 5분 만에 바로 조십니다. Thế nhưng người anh em này bắt đầu bài giảng thứ Tư, sau 5 phút sau thì đã chỉ có ngủ. 제가 좀 이해가 안 됐어요. Và lúc đó thì tôi không thể hiểu được. 마음에 궁금증이 들었습니다. Và trong tấm lòng của tôi có cái điều gì đó cảm thấy rất là tò mò. 아, 저 형제님은 왜 뭐 하시고 이렇게 말씀 시간에 조시지? Cái người anh em kia làm cái gì mà trong thời gian nghe giảng lại ngủ như vậy? 나중에 보니까요. 이분이 용접 일을 하시거든요. Và sau này khi mà tìm hiểu ra thì mới biết là người anh em này thì đang làm ở công việc hàn xì ạ. 새벽부터 나가서 오후 그 말씀 오기 직전까지 그 용접 일을 하고 오십니다. Và người anh em này buổi sáng sớm đã phải thức dậy để đi ra làm sớm và làm đến tận chiều tối lúc 5-6 giờ chiều. 근데 이분이 진짜 열심히 사시는 분이라서 자기 일만 하고 안 해도 되거든요. Và cái người anh em này thực sự sống một đời sống rất là chăm chỉ, cho nên là làm cái công việc của bản thân mình cũng là cảm thấy thỏa mãn. 근데 다른 분들 못하는 것까지 도와주고 다 같이 끝나면 오시는 거예요. Và người anh em này cũng cũng giúp đỡ làm cả công việc, giúp đỡ công việc của người khác nữa. Sau đó kết thúc thì mới đến hội thánh. 그리고 집에 와서 옷 갈아입고 제대로 씻지도 않고 집에서 교회까지 1시간인데 그 1시간 거리를 차 몰고 옵니다. Kết thúc công việc như thế mà đi về nhà tắm rửa thay quần áo và sau đó thì phải đi xe mất 1 tiếng từ nhà đến hội thánh nữa. 피곤하다고 안 온 사람들도 있는데 1시간 차 몰고 와서 그 교회 말씀 들으려고 앉아 있던 겁니다. Đó chính là có những người mà nói rằng là mệt mỏi không đến, thế nhưng người anh em này đã tự lái xe mất 1 tiếng đồng hồ và đến hội thánh ngồi tại vị trí để lắng nghe lời của Chúa như vậy. 제가 나중에 그걸 알고 얼마나 부끄러웠는지 몰라요. Và sau này khi mà tôi biết được cái điều này thì tôi đã cảm thấy rất là xấu hổ. 이 드러나는 모습만 보면 우리가 쉽게 판단할 수 있습니다. Nếu như chúng ta cứ nhìn vào cái hoàn cảnh đã được bày tỏ ra bên ngoài như thế thì chúng ta dễ dàng phán đoán sai lầm. 성도들끼리도 외모를 보면 판단이 되지만 중심을 보면 이해가 됩니다. Và đối với cả những tín hữu như thế cũng như vậy, nếu như nhìn vào bên ngoài thì chúng ta dễ dàng phán đoán, thế nhưng nếu như nhìn vào trong lòng thì chúng ta sẽ dễ dàng hiểu nhau hơn. 로마서 12장 15절입니다. Sách Roma đoạn 12. 하나님이 원하시는 교제의 모습인데요. Và đây là hình ảnh mà thông công mà Đức Trời mong muốn ạ, câu 15 ạ. 함께 읽겠습니다. Câu 15 chúng ta cùng đọc ạ. 즐거워하는 자들로 함께 즐거워하고 우는 자들로 함께 울라. 즐거워하는 자들과 함께 즐거워하려면 그분의 마음, 그분의 상황으로 내가 들어가야 되잖아요. Và nếu như muốn vui với kẻ vui như thế và muốn khóc với kẻ khóc như thế thì chúng ta cần phải đi vào trong tìm hiểu xem tấm lòng của người ta ở trạng thái như thế nào, đúng không ạ? 우는 자와 함께 울기 위해서 필요한 건 그분을 이해하고 그분의 상황을 헤아리고 그분의 중심을 보는 겁니다. Nếu như mà chúng ta muốn cùng khóc với cả người đang khóc thì chúng ta cần phải xem xét và đoán biết xem là tấm lòng của người này đang như thế nào và người ta đang tâm trạng của người đó đang như thế nào và sẽ cùng an ủi và cùng buồn với người đó được. 그분의 마음, 그분의 중심을 헤아리지 못한다면 절대 같이 즐거워할 수도 없고 슬퍼할 수도 없습니다. Nếu như chúng ta không đoán được tấm lòng của người đó, tâm trạng của người đó đang như thế nào thì chúng ta không thể nào cùng vui và cùng buồn với họ được. 자, 그렇다면 왜 사람은 외모로 판단을 할까요? Thế nhưng tại sao con người lại cứ chỉ nhìn vào bề ngoài và phán đoán ạ?
두 가지 이유를 생각해 볼 수 있는데요. Và chúng ta cũng có thể suy nghĩ được hai lý do ạ. 첫 번째는 사람은 여러 가지 기준을 가지고 있습니다. Điều thứ nhất đó chính là con người mang theo nhiều những cái tiêu chuẩn khác nhau. 남을 바라볼 때 그리고 나를 바라볼 때의 기준이 다릅니다. Và cái tiêu chuẩn khi nhìn vào người khác và tiêu chuẩn khi nhìn vào bản thân mình là khác nhau. 내로 뭐죠 그다음에? 네, 남불이죠. 내로남불. 내가 하면 로맨스고 남이 하면 불륜입니다. Đó chính là nếu như mình quan hệ với cả người đã có chồng thì là mình cảm thấy lãng mạn. Thế nhưng mà khi mà mình nhìn vào người khác quan hệ với cả người đã có chồng thì lại nói người đó là ngoại tình. 자신에게는 한없이 관대하고 상대방에게는 한없이 날카로운 게 사람 마음이잖아요. Bởi vì tấm lòng của con người vốn lẽ đó chính là việc mình làm thì không là không thấy gì cả. Thế nhưng việc người khác làm thì mình lại thấy là có cái gì đó. 예수님께서도 말씀하셨습니다. Cả Đức Chúa Giêsu cũng đã nói ạ. 마태복음 7장입니다. Sách Matthew đoạn 7 ạ. 마태복음 7장 3절입니다. Sách Matthew đoạn 7 câu 3. 마태복음 7장 3절 함께 읽겠습니다. Sách Matthew đoạn 7 câu 3 chúng ta cùng đọc ạ. 어찌하여 형제의 눈 속에 있는 티는 보고 내 눈 속에 있는 들보는 깨닫지 못하느냐? 상대방의 티끌을 볼 수 있는 눈인데 자신의 들보는 보이지 않는 겁니다. Là con mắt có thể nhìn thấy cái rằm trong mắt người khác, thế nhưng lại không thấy được cái đà trong mắt của mình. 길이를 재는 자로 비유해 본다면 상대방에게 갖다 대는 자의 기준, 자의 이 눈금은 0.1mm, 나에게 갖다 대는 자의 눈금은 100m입니다. Nếu như đo chiều dài của tiêu chuẩn bằng cái thước ạ, thì khi mà tiêu chuẩn nhìn vào người khác thì chỉ vào 0,1 mm thôi. Thế nhưng nhìn vào tiêu chuẩn của mình thì nó lại dài đến tận 100 mét. 우리가 잊지 말아야 될 것은 하나님께서는 사람을 다양하게 창조하셨습니다. Một điều mà chúng ta không được quên đó chính là Đức Chúa Trời đã sáng tạo con người với một cách đa dạng. 동일하게 한 가지 종류의 과일, 동물만 있는 게 아니듯이 정말 다양하게 사람을 창조하셨습니다. Mà Đức Chúa Trời đã không sáng tạo ra chỉ đồng tất cả các thứ hoa quả, các thứ đồng nhất với nhau, mà Chúa đã thực sự đã sáng tạo một cách rất là đa dạng. 이 세상에 나랑 똑같은 사람은 한 명도 없습니다. Và ở trên thế gian này không có một người nào là giống y hệt mình. 그런데 서로 다른데 자신의 기준으로 바라본다면 이게 될 수가 없잖아요. 자신의 기준으로 바라본다면 서로 이해할 수 없는 일들이 너무나 많습니다. Nếu như chúng ta cứ nhìn người khác bằng cái tiêu chuẩn của bản thân mình như thế thì không thể nào hiểu nhau được. 네. 하나님은 다양한 모습으로 사람을 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời đã sáng tạo con người với nhiều hình ảnh đa dạng khác nhau. 또 사람이 쉽게 판단하는 이유는 현재 상황만 보기 때문입니다. Và một trong những lý do mà con người có thể phán đoán một cách dễ dàng đó chính là cứ chỉ không biết được tương lai. 현재 상황만 보고 이 사람의 부족함, 이 사람의 잘못된 점, 그 부분만 집중을 하다 보면 판단하기 쉽습니다. Đó chính là chỉ có tập trung phán đoán, xem xét vào những cái việc diễn ra hiện tại của người này và phán đoán dễ dàng như vậy. 주님은 미래까지 다 보시는 분이세요. Thế nhưng Đức Chúa Trời là đấng có thể nhìn thấy được cả tương lai. 구원받은 그 영혼이 나중에 어떻게 성장하고 어떻게 발전할지까지 다 보시는 분입니다. Đức Chúa Trời là đấng có thể nhìn thấy cái linh hồn kia sau khi nhận được sự dỗi thì sẽ có được cái hình ảnh biến đổi như thế nào. 나중에 어떻게 성장하고 어떻게 변할지는 우리가 모르잖아요. Chúng ta thì không biết được rằng là sau này người kia sẽ được thay đổi và được trưởng thành như thế nào. 그래 현재의 그 잘못된 점만 보고 쉽게 판단을 하면 상처를 줄 수 있습니다. Thế nhưng nếu như chúng ta cứ chỉ nhìn vào cái hoàn cảnh hiện tại bây giờ và suy nghĩ phán đoán như thế thì chúng ta có thể khiến cho người khác trở nên bị tổn thương. 요한복음 1장 42절입니다. Chúng ta mở sách Giăng ạ. 요한복음 1장 42절입니다. Câu 41. Sách Giăng đoạn 1 câu 41. 함께 읽겠습니다. Câu 41 chúng ta cùng đọc ạ. 데리고 예수께로 오니 예수께서 보시고 가라사대 내가 요한의 아들 시몬이니 장차 개바라 하리라 하시니라. 장차 개바라 하리라. Em xin lỗi ở câu 40 ạ. Ở đây có nói 42절. 네. Câu 42 ạ. Ông đưa anh mình đến với 네, 42절. 1장 42절. 요한복음. 네.
1장 42절이요. 40절. 42. 예, 읽어주세요. Ông đưa anh mình đến với Đức Chúa Giêsu. Đức Chúa Giêsu nhìn Simon và phán: Ngươi là Simon con của Giăng, ngươi sẽ được gọi là Sê-pha, nghĩa là Phi-e-rơ. 장차 개발하리라. Được gọi là Sê-pha. 지금은 요한의 아들 시몬으로 불리우고 있습니다. Bây giờ thì Simon chính là con của Giăng, được gọi là Simon như vậy. 지금은 좌충우돌하고 언제 터질지 모르는 시한폭탄 같은 베드로입니다. Vốn lẽ thì là một Phi-e-rơ, bây giờ được gọi là Sê-pha như thế, nghĩa là Phi-e-rơ giống như là bom nổ chậm và sau này có thể nổ bất cứ khi nào. 다혈질에 성미도 급하고 실수투성인 베드로입니다. Và Phi-e-rơ chính là có ý nghĩa đó chính là có tính khí cấp bách. 근데 예수님은 그 베드로의 뒤까지 다 보셨잖아요. Thế nhưng mà Đức Chúa Giêsu thì đã nhìn thấy được cả phía sau của Phi-e-rơ nữa. 베드로가 나중에 초대교회 역사에서 얼마나 중요한 역할을 했습니까? Và sau này thì Phi-e-rơ đã có một cái vai trò quan trọng biết bao nhiêu trong những hội thánh đầu tiên ạ. 주님이 한 사람 한 사람 이 형제 저 자매를 어떻게 바꿔나가실지는 우리는 모르는 겁니다. Và chúng ta thì không biết được rằng những người chị em này, người anh em này sau này sẽ có thể thay đổi và biến đổi như thế nào, trưởng thành như thế nào. 마귀는 오늘만이 전부인 것처럼 보이게 합니다. Ma quỷ thì nó khiến cho chúng ta thấy được ngày hôm nay là toàn bộ. 하나님은 내일을 오늘처럼 보게 하신 분이고요. Thế nhưng Đức Chúa Trời là đấng mà khiến cho chúng ta có thể thấy được ngày mai cũng sẽ giống như ngày này. 아까 읽었던 본문에서도 사무엘이 이새의 집에 왔습니다. Và ở câu kinh thánh lúc đầu mà chúng ta đã đọc câu kinh thánh gốc thì Samuel đã đi đến nhà của Giê-xê. 아들을 다 불러 모으라 그랬는데 막내 아들 다윗은 부르지 않았어요. Đã nói rằng hãy tập hợp tất cả các con của mình lại. Thế nhưng là lúc đó thì đã không gọi David. 아버지도 다윗을 부르지 않았고 형들도 다윗을 찾지 않았습니다. Cả bố cũng không kêu gọi David và cả các anh cũng không có tìm đến David. 무슨 다윗이 뭐 여기 올 필요 있겠어? 생각했겠죠. Và có lẽ là những anh em và cũng là bố của David thì cũng đã suy nghĩ rằng là David thì có làm gì có thể có được ở vị trí như này. 그런데 하나님 보실 때 왕은 다윗이잖아요. Thế nhưng khi mà Đức Trời nhìn vào thì David sẽ trở thành vua, đúng không ạ? 지금의 상황, 내가 보이는 것들로 누군가를 판단한다면 하나님 보시기에 합당하지 않은 모습입니다. Vì vậy nên nếu như chúng ta cứ nhìn vào hoàn cảnh hiện tại của người nào đó và chúng ta phán đoán thì đó không phải là hình ảnh đẹp đẽ khi Đức Trời nhìn vào. 자, 그럼 욥의 이야기로 한번 돌아가 보겠습니다. Thế thì chúng ta hãy cùng quay trở lại với câu chuyện của Job ạ. 욥의 친구들이 욥의 마음을 알지 못하고 이제 위로를 했지만 상처를 줬잖아요. Những người bạn của Job thì không biết được tâm trạng của Job và tấm lòng của Job như thế nào, cho nên mặc dù đã an ủi thế nhưng lại gây cho Job bị tổn thương. 너희는 쓸데없는 의원이다, 번뇌케 하는 안위자다라고 했습니다. Job đã nói với cả các bạn của mình là những thứ lăng băm vô dụng và những kẻ an ủi gây bực bội. 자, 그러면 욥의 잘못은 하나도 없는 걸까? Thế thì có phải là Job không có cái làm điều gì sai trái ạ? 욥도 잘못이 있습니다. Job cũng đã có làm điều sai trái. 욥은 친구들이 하는 말을 단지 친구들이 하는 말로만 들었습니다. Job đã cứ chỉ nhìn vào các bạn của mình và cũng đã chỉ lắng nghe lời của các bạn mà thôi. 너희가 뭘 안다고 그런 말을 해 하고 친구들의 말로만 들었습니다. Job đã cũng suy nghĩ rằng là các anh là gì và cũng đã chỉ nghe lời của các bạn mà nói mà thôi. 욥이 잊고 있던 한 가지가 있습니다. Thế nhưng một điều mà Job đã quên mất ạ. 하나님께서 그 대화를 허락하신 거잖아요. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng cho phép có những cái câu chuyện hội thoại như vậy, đúng không ạ? 욥과 새 친구가 만나는 그 상황을 허락하셨기 때문에 새 친구가 왔잖아요. Bởi vì Đức Chúa Trời đã cho phép các bạn của Job gặp Job và có cái câu chuyện hội thoại như vậy, đúng không ạ? 그런데 욥은 친구들만 봤습니다. Thế nhưng Job lại cứ chỉ nhìn vào mỗi các bạn của mình. 그 친구들을 통해서 하나님께서 하시는 말씀으로는 생각지 못했습니다. Job đã không thể suy nghĩ rằng là Đức Chúa Trời thông qua những người bạn của mình mà nói những lời như thế. 그리스도인에게 우연은 없습니다. Đối với những cơ đốc nhân thì không có điều gì là ngẫu nhiên. 하나님께서 허락하셨기 때문에 내가 무엇을 보는 거고 무엇을 듣는 겁니다. Đó chính là vì Đức Trời đã cho phép cho nên là chúng ta mới có thể nhìn thấy cái điều gì và mới có thể nghe cái điều gì đó. 내가 듣기 거북하고 좋지 않은 말을 교회 안에 들었다면 그 또한 하나님께서 허락하신 겁니다.
Và ngay cả những cái lời mà mặc dù khiến chúng ta không tốt đối với chúng ta và chúng ta từ chối, không muốn nghe, không có ích với mình như thế. Thế nhưng đó cũng chính là những lời mà Đức Trời đã cho phép. 나의 신앙 성장을 위해, 나의 유익을 위해서 하나님이 내가 듣도록 허락하신 거예요. Đó chính là vì sự phát triển của mình và sự trưởng thành của mình cũng như là có ích cho mình như thế, cho nên Đức Trời mới cho phép. 그래서 안 좋은 일이어도 교회 안에서 일어났다면 마음의 문제를 삼고 슬퍼할 것만이 아니라 그 상황 뒤에 하나님께서 나에게 어떤 메시지를 주시는 걸까 생각하는 겁니다. Vì vậy nếu như ở trong hội thánh có những cái điều gì khó khăn hay chúng ta gặp cái điều gì đó khó khăn thì chúng ta hãy đừng suy nghĩ đến cái hoàn cảnh hiện tại đó, mà chúng ta hãy suy nghĩ xem đó là phía sau Đức Trời đang muốn nhắn gửi cái điều gì cho chúng ta. 하나님의 관점으로 생각하지 못하면 마음에 상처만 남습니다. Nếu như chúng ta không thể suy nghĩ nhìn bằng cái quan điểm của Đức Trời thì trong tấm lòng chỉ có cái sự tổn thương mà thôi. 고린도후서 10장입니다. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô nhất ạ. 고린도후서 10장 7절입니다. Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 10. Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 10 câu 7 ạ. 함께 읽겠습니다. Đoạn 10 câu 7 chúng ta cùng đọc ạ. 너희는 외모만 보는도다. 만일 사람이 자기가 그리스도에게 속할 줄로 믿을진대 자기가 그리스도에게 속한 것 같이 우리도 그러한 줄을 자기 속으로 다시 생각할 것이라. 바울이 고린도 성도들에게 말합니다. Và sứ đồ Phaolô đang nói với những tín hữu ở thánh Cô-rinh-tô ạ. 왜 사람을 외모로만 보느냐? Tại sao anh em chỉ nhìn bề ngoài? 너희 속에 그리스도가 계신 것처럼 내 안에도 그리스도가 계신다. Cũng giống như đấng Christ ở trong anh em thì đấng Christ cũng ở trong tôi. 나를 통해서 너희에게 하시는 말씀이 있지 않겠느냐? Và chẳng phải là Đức Trời cũng đang muốn nói điều gì đó thông qua tôi với anh em hay sao? 한번 들어보라는 겁니다. Các anh hãy thử nghe đi. 나는 구원받은 사람이고 다른 성도들도 구원받은 성도들이잖아요. Bản thân tôi cũng là người đã nhận được sự dối và tất cả những tín hữu khác cũng là người đã nhận được sự dối. 하나님은 나에게 뭔가 알려주시기 위해, 나의 어떤 잘못된 것을 고쳐주시기 위해 그 성도들을 통해서 나에게 말씀하신다는 거죠. Chính là cái việc đó chính là mà Đức Trời muốn cho bản thân mình biết cái điều gì đó, biết cái sự sai trái của mình, điều gì đó sai trái của mình mà thông qua các anh chị em khác mà nói với mình. 드러나는 게 전부가 아닙니다. Cái việc mà đã được bày tỏ ra bên ngoài không phải là toàn bộ đâu ạ. 그 뒤에 하나님의 뜻이 무엇일까? 하나님의 나에게 주시는 말씀이 무엇일까 생각해 보는 겁니다. Mà chúng ta cần phải xem xét đến cái việc sau đó là sẽ có những việc như thế nào xảy ra và Đức Trời muốn làm điều gì đó với mình. 교회 안에서도요, 때때로 다툼도 있고 상처받는 일도 있습니다. Và ở trong hội thánh cũng thế, cũng có đôi lúc có cái sự cãi vã và cũng có những lúc bị tổn thương. 근데 하나님의 시선으로 보면 정말 나의 유익을 위해서라는 걸 알 수 있습니다. Thế nhưng nếu như chúng ta nhìn bằng cái quan điểm của Đức Trời thì có thể biết được cái sự có ích đối với bản thân mình. 하나님은 선하신 분입니다. Đức Chúa Trời là đấng nhân lành ạ. 선하신 분이 허락하셨습니다. Đức Chúa Trời nhân lành đã cho phép điều đó. 그걸 알아야 서로에 대한 태도가 바뀔 수 있어요. Chúng ta cần phải biết được cái điều đó thì thái độ đối với chúng ta, giữa chúng ta thì sẽ trở nên khác đi. 우리가 마음으로부터 하나 되지 않으면 절대 하나 될 수 없습니다. Nếu như trong tấm lòng của chúng ta không trở nên một thì tuyệt đối chúng ta sẽ không thể trở nên một được. 드러나는 상황, 내게 안 좋은 말을 했다, 그런 걸로 방어막을 치는 게 아니라 그분 뒤에 역사하시는 하나님을 생각해 보는 거죠. Ở đây không phải là chỉ nhìn vào cái hoàn cảnh hiện tại đang được bày tỏ ra như thế, cũng không nhìn phải cái lời nói của người khác thế, mà chúng ta cần phải nhìn về phía sau điều gì sẽ xảy ra và ý muốn của Chúa là gì. 그럼 그분을 받아들일 수 있고 하나님의 뜻을 조금 더 깨달아갈 수 있습니다. Và chúng ta phải làm như thế chúng ta mới có thể hiểu được các anh chị em đó và cũng có thể đón nhận biết, hiểu biết được điều gì đó. 욥이 나중에는 친구들을 위해 기도하잖아요. Và sau này thì Job cũng đã cầu nguyện vì các bạn của mình nữa. 마지막에 보면 욥이 친구들 위해서 기도하고 하나님께 복을 받습니다. Và nếu như chúng ta nhìn vào cuối cùng của sách Job thì thấy được rằng là Job cũng đã cầu nguyện cho các bạn của mình và cũng đã đón nhận được sự chúc phúc từ Đức Chúa Trời. 귀로 듣는 신앙에서 눈으로 보는 신앙으로 바뀌었기 때문입니다. Đó chính là vì đã được biến đổi từ đức tin nghe chuyển thành đức tin thấy được ạ. 드러나는 상황만 보는 것이 아니라 하나님의 뜻, 중심 그런 걸 볼 수 있는 눈이 있었기 때문에
결국 친구들을 위해 기도해 준 겁니다. Job ở đây đã không phải là chỉ nhìn vào mỗi cái hình ảnh được bày tỏ ra bên ngoài như thế, mà vì Job đã nhìn vào trong tấm lòng, nhìn trong tấm lòng của các bạn như thế, cho nên mới cuối cùng đã cầu nguyện cho các bạn của mình. 사람은 외모를 보거니와 나 여호와는 중심을 보느니라. Loài người thì xem bề ngoài, thế nhưng ta Đức Giê-hô-va nhìn trong lòng. 나와 전혀 상관없는 사람도 그들의 중심을 보면 감사가 되고 안타까운 마음이 듭니다. Mặc dù là những người không có mối quan hệ gì với mình, thế nhưng nếu như nhìn vào trong lòng của họ thì mình sẽ có được sự cảm ơn và cũng có được cái tấm lòng cảm thấy tiếc thương cho họ. 나의 구원에 대한 감사, 그들이 구원받지 못함에 대한 안타까운 마음이 생깁니다. Chúng ta sẽ có được cái tấm lòng đó chính là cảm ơn về việc mình đã đón nhận được sự cứu rỗi, và cũng có được cái tấm lòng cảm thấy tiếc thương cho họ, những người chưa nhận được sự cứu rỗi. 그리고 우리가 전도할 때도 드러나는 상황, 거기에 포기할 게 아니라 그들의 영혼을 보고 끝까지 전도해야 할 겁니다. Và khi mà chúng ta truyền giảng cũng như thế, chúng ta đừng có từ bỏ khi mà nhìn thấy cái hoàn cảnh khó khăn được bày tỏ như vậy, mà chúng ta cần phải nhìn vào trong lòng linh hồn của họ và truyền giảng cho đến cùng. 성도들을 바라볼 때도 겉으로 드러나는 모습을 볼 것이 아니라 그분들의 중심과 상황을 보고 이해하려는 마음이 필요합니다. Và đối với các tín hữu cũng thế, khi mà chúng ta nhìn vào tín hữu, chúng ta đừng có nhìn vào bề ngoài, đừng có nhìn vào hoàn cảnh đang được bày tỏ ra bên ngoài của các anh chị em, mà chúng ta hãy suy nghĩ đến trong tấm lòng của các anh chị em và suy nghĩ hoàn cảnh các anh chị em đang ở như thế nào, và hãy hiểu cho các anh chị em, đấy là điều cần thiết. 그리고 현재의 모습에 집중하는 것이 아니라 하나님께서 그분을 어떻게 바꿔주실지 기대하면서 그분의 중심을 보는 겁니다. Và chúng ta cũng đừng có nhìn vào hiện tại, mà chúng ta hãy nghĩ đến việc sau này, đó là Đức Trời sẽ làm cho người khác thay đổi như thế nào, và chúng ta hãy chờ đợi như vậy. 중심을 보시는 하나님의 시선으로 살아갈 때 우리의 삶의 태도가 바뀔 수 있습니다. Thái độ đời sống của chúng ta sẽ được thay đổi nếu như chúng ta nhìn bằng cái nhìn của Đức Trời và nhìn bằng quan điểm của Đức Chúa Trời. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện. 하나님 아버지, 참으로 감사를 드립니다. Đức Chúa Trời, Cha của chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ ơn Cha. 저희의 영혼을 보시고 은혜로 구원해 주심에 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu rỗi linh hồn của chúng con và ban cho chúng con được ân huệ. 저희가 어리석어서 사람을 외모로 보고 판단할 때가 많습니다. Chúng con còn rất là ngu dại, cho nên có nhiều lúc chúng con chỉ nhìn vào bề ngoài của con người và phán đoán. 외모를 보는 것이 아니라 하나님의 관점으로, 하나님의 시선으로 중심을 보고 하나님의 뜻을 볼 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con không có nhìn vào bề ngoài, mà chúng con sẽ nhìn vào bên trong bằng tiêu chuẩn, bằng cái nhìn quan niệm của Đức Trời. 그래서 저희 삶의 태도가 변할 수 있도록 도와주시옵소서. Và Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để đời sống của chúng con có thể được biến đổi. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.